Đó các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào cái công cụ rất hay, đó là cái công cụ rất là quan trọng trong Photoshop, đó là bút nha. Để muốn làm được cái công cụ bút đây thì chúng ta sẽ áp dụng như thế nào thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Đó là chúng ta tạo ra một cái new file này. Sau khi mà chọn vào new file xong thì các bạn sẽ chọn cho mình một cái khổ giấy chiều nằm ngang bằng 800 và một chiều là mình sẽ để là 800 pixel. Và các bạn lưu ý cho mình là ở trong lớp mình thì có một số bạn vào sau nên là chúng ta sẽ cứ bình tĩnh và chúng ta xem những cái bài và có thể lưu lại để làm về sau này mình mở rộng thêm. Còn cái lớp mới thì tôi sẽ thành lập sau một thời gian nữa là được. Cũng sẽ rất sớm thôi, chắc là qua khoảng mấy buổi nữa là chúng ta sẽ có một lớp Photoshop mới thì tôi sẽ cho các bạn là mới toanh vào trong đó và chúng ta sẽ học lại từ đầu nhá. Và tất cả những các bạn đang học lớp này thì lại rơi vào trường hợp là chúng ta sẽ ôn luyện và nâng cao trình độ thêm để chúng ta chuẩn bị chuyển sang một cái lớp mới nữa là cái lớp mà chúng ta có thể học về cái phần AI nhỉ. Nào các bạn nhìn vào đây. Sau khi tôi chọn vào đây xong thì tôi sẽ ấn vào biểu tượng là create và lúc này thì sau khi chọn vào create xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bút của chúng ta được ký hiệu là chữ B. Trong cái bút của chúng ta thì nó sẽ là bút B nhá, ký hiệu chữ B. Và tiếp theo nữa này nó sẽ có nhiều cái sử dụng cái đầu bút, ví dụ như là các bạn có thể sử dụng cái công cụ là bút tool rồi sharpen tool rồi chúng ta chọn vào như này. Đây là những cái công cụ mà sử dụng bút của các bạn và chúng ta có thể sử dụng rất là nhiều tiêu chí được. Đấy thì nó có rất nhiều kiểu, kể cả những cái công cụ phục chế cũng dùng cái đầu bút nên chúng ta sẽ học với bút B trước. Rồi vậy thì cái công cụ bút B này khi vào thì các bạn sẽ để ý cho tôi thanh thuộc tính bắt đầu thay đổi bằng cách là phần phía trên. Các bạn sẽ có một cái thuộc tính ở phần phía trên, đây là những cái bút dạng cơ bản. Thì nó có hai định dạng như này cho các bạn. Thì trước khi chọn thì chúng ta sẽ chọn cho nó một cái biểu tượng là một cái màu xanh. Mình chọn màu xanh. Và tiếp theo là cái đầu bút của chúng ta thì ở đây thì khi tôi tích vào đây nó sẽ sổ xuống và các bạn để ý cho tôi là cái size là độ to nhỏ thì mình có thể kéo thu nhỏ này, phóng to này. Đấy. Được chưa? Và tất nhiên là cái độ to nhỏ đấy nó còn tùy thuộc vào vấn đề là các bạn có thể chuột phải thẳng vào màn hình cũng được và tự kéo nha, đỡ phải mất công tận chạy lên tận đây. Đấy, thu nhỏ xuống. Được chưa? Đấy, thì các bạn đây là giá trị thu nhỏ phóng to. Và tiếp theo nữa thì người ta cũng có một cái tiêu chí là làm cho đầu bút to nhỏ thì người ta giữ chặt phím Alt trên bàn phím và ấn nút chuột phải. Chuột trái thì là tích chọn rồi nhé. Giữ Alt chặt trên bàn phím và chuột phải nha, và kéo đối tượng sang phải là to lên và kéo sang trái là nhỏ đi. Đó. Ok, mọi người hiểu cái này chứ nhỉ? Alo. Rồi. Rồi và tiếp theo cái tiêu chí của cái công cụ bút của chúng ta thì cái chế độ mode của chúng ta là chế độ hòa trộn là normal. Các bạn để ý cho tôi là nếu trong trường hợp mà các bạn tô hay là các bạn làm gì đó mà nó không hiệu ứng thì các bạn nhớ là hòa trộn của chúng ta phải trở về normal thì nó mới ok. Tiếp theo cái opacity này thì nó chính là độ trong mờ của cái đầu bút thì tôi sẽ để ra 100%, độ follow áp lực là 100% và tất cả những tiêu chí này tôi đều để 100 hết. Và lúc này thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ cho cái đầu bút nhỏ lại bằng giữ phím Alt rồi tôi kéo sang đây, kéo sang trái thì nhỏ đi, tôi tạo bút này. Và các bạn có thể vẽ ra rất là đơn giản là các bạn sẽ cần vẽ ra như này. Đó, thấy chưa? Đây là bút và khi vẽ bút này ra thì ngay tức là các bạn sẽ thấy là cái vùng giáp ranh giữa trắng và xanh nó sẽ có độ chuyển. Đấy, đây là bút mềm. Nên là vùng giáp ranh của nó đây ạ, nó sẽ có độ chuyển đây ạ. Được chưa? Và còn lại bút thứ hai nữa là bút cứng. Bút cứng nghĩa là sao? Khi vẽ ra thì cái vùng giáp ranh giữa trắng và cái bút của chúng ta là màu xanh nó sẽ cứng hơn và nhìn nó không được chuyển êm. Đây, như tôi chọn bút này và tôi vẽ cho bạn xem vẫn là đấy. Nó cứng hơn. Ok. Đó, các bạn nhìn chưa? Alo. Alo, alo. Thấy không? Rồi. Sau khi đã hiểu được cái bản chất rồi thì bây giờ thì làm thế nào để từ bút cứng chuyển thành bút mềm thì ở đây nó có một cái tiêu chí cho các bạn là cái size chính là độ to nhỏ, HX chính là giá trị chuyển từ bút cứng vào bút mềm. Trong trường này HX của chúng ta là 100 thì là bút cứng, nhưng khi chúng ta kéo về giá trị đó là về 0 như này thì đây là bút mềm. Nhìn chưa?
Và chúng ta sổ xuống rồi chúng ta kéo này lên, này nó lại là bút cứng. Ok. Và tiếp theo cái về bút cứng cái bút mềm ấy thì nó lại có một cái tiêu chí cho các bạn là bạn giữ phím man cho tôi, và bạn kéo đối tượng sang phải, sang trái là to nhỏ. Nhưng bạn vẫn giữ chuột phải đấy, bạn kéo lên trên là mềm và kéo xuống dưới là cứng. Ok. Các bạn có nhìn thấy cái tôi đang điều chỉnh không ạ? Và lúc này thì tôi điều chỉnh rất là dễ dàng, tôi muốn thành bút cứng thì tôi lại kéo này, nhìn chưa? Đó, cứng. Đó, và lúc này thì chúng ta sẽ tô rất là kỹ. Mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Hello? Dạ hiểu. Ok, và sau khi bạn đã tìm hiểu xong thì tiếp theo đến một cái công đoạn nữa là cái opacity của các bạn. Ví dụ bạn muốn trong mờ đối tượng thì bạn sẽ cầm đây 100 thì nó sẽ rất là rõ màu. Chúng ta chọn vào tiếp theo nữa thì nó sẽ mờ hơn và mờ hơn nữa. Đấy, để khi nhiều lúc mà chúng ta sẽ ứng dụng trong cái bút của chúng ta được nha. Thì đấy là giá trị công cụ bút của chúng ta, được không ạ? Vậy thì với cái bút thì chúng ta như vậy thì chúng ta có thể ứng dụng làm ra những tiêu chí về trang trí hay là cái gì đó, tạo ra background cho thiết kế nó rất là dễ. Ví dụ như là chúng ta đổ một cái màu chúng ta sẽ đổ một cái màu xanh, một cái xanh đậm như này. Ok, và chúng ta đổ màu thôi. Sau khi đổ màu xong thì mình sẽ chọn một cái màu này, mình sẽ cho nó sáng lên, được chưa? Và chúng ta có thể vẽ nha. Ok, trong quy trình khi vẽ thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn cái đầu bút nó mềm đi và tôi vẽ nha. Ok, sau đó thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn là cái màu bút nó sáng hơn. Ok, tôi sẽ chọn màu sáng hơn thì tôi sẽ cho đầu bút nó nhỏ thôi. Đấy, tôi sẽ cho nó nhỏ thôi. Ok, và chúng ta sẽ cho đầu bút nó to chút xíu, chỗ này chúng ta sẽ cho chỗ này tí, và chúng ta sẽ cho dần những cái giá trị. Có thể màu sắc đây chúng ta có thể cho trầm lại, được không ạ? Và sau khi đã làm xong thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có một lệnh filter, và chúng ta sẽ áp dụng cho chúng ta là có một cái công cụ blur, và chúng ta chọn vào Gaussian blur thì kiểu khác đối tượng của chúng ta nó sẽ nhòe ra. Đấy, và nhòe như này thì các bạn sẽ thấy là cái khối của chúng ta nó sẽ được nhảy. Và tất nhiên là trong quá trình khi mà làm xong như này thì các bạn sẽ sử dụng cho tôi là thêm một vài cái bút bê lại thu nhỏ lại. Chúng ta sẽ vẽ thu nhỏ lại. Và tất nhiên là sẽ chọn một cái màu nó sáng hơn. Ok, và chúng ta sẽ chọn vào đây. Và chúng ta sẽ chọn vào đây. Được chưa? Và sau đó thì chúng ta lại chọn filter, chúng ta lại chọn blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur để chúng ta tạo ra những cái độ đậm nhạt cho thiết kế của chúng ta. Rồi, ok. Sau khi đã làm xong cái này thì các bạn chỉ cần chọn vào biểu tượng là effect và chúng ta chọn vào liquify là Ctrl Shift X. Khi Ctrl Shift X xong thì trong cái phần Ctrl Shift X nó chính là biến thành dạng về hình, thì cái đây là cái đầu bút của chúng ta, thì chúng ta cũng tương tự như vậy, chúng ta giữ phím N, chúng ta chỉnh to ra và chúng ta có thể điều khiển là uốn éo để tạo ra những cái background giống như nụ ấy. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đó, ví dụ như thế này, chúng ta uốn xuống như đây nha. Còn một số cái thì chúng ta sẽ đặt vào vị trí nhé. Đây, ví dụ như là nụ của chúng ta nó có thể như này được, thu nhỏ lại này, kéo ra này, kéo xuống này, được chưa? Và tất nhiên là khi tạo background thì các bạn để ý cho tôi là nó sẽ giúp ích cho các bạn là làm nền cho thiết kế của chúng ta. Chúng ta giữ phím Man, chúng ta thu nhỏ vào đây, và cái này thì tôi sẽ cho nó thu nhỏ như này. Đấy, đây nhá, tôi có thể thu nhỏ bởi vì nó sẽ không kín chẳng hạn. Đó, các bạn nhìn nhận, và chúng ta sẽ vuốt thẳng trực tiếp vào đây và thu nhỏ cho đầu bút nó to ra. Đấy, và thu nhỏ xuống đây chẳng hạn. Cái này thì tôi sẽ để nguyên về vị trí cũ. Đấy, đặt vào đây. Đấy, ok, chúng ta kéo xuống đây. Hãy tạo ra những cái background dạng là giải nụ để các bạn có thể làm thiết kế cho sản phẩm các bạn mong muốn, được chưa? Ok. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái background này thì bạn ấn ok thôi, thì lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra một cái dạng nụ theo cái ý đồ của chúng ta được. Và tất nhiên là trong cái quy trình này thì các bạn nhớ cho tôi là có thể tạo ra một cái layer mới, và sau khi layer mới xong thì chúng ta có thể chọn một cái bút bê, và cái bút bê này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu trên đâu để sáng hơn, và chúng bắt đầu chúng ta tô ở đây, ví dụ tôi tô ở đây là vị trí này, như này, chúng ta chọn ở đây là một cái layer mới này, và tôi đang chọn là 45% và độ với độ làm mềm của chúng ta là một đây, thì tôi có thể chọn ở đầu bút này, tôi sẽ tô như này.
Đó, rồi ok, chúng ta sẽ chọn ở đây một tí nữa. Để chọn vào đây một tí nữa. Và sau đó chúng ta chọn đấy, ví dụ như này. Rồi sau đó thì các bạn chọn filter, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur thì đối tượng nó sẽ sáng lên một độ đúng cái vị trí mà chúng ta mong muốn. Đấy, các bạn nhìn chưa? Sau khi đã làm xong cái biểu tượng này thì các bạn nhớ là bạn ép hai đối tượng này với nhau bằng Ctrl E. Thì cái này nó sẽ có rất là nhiều giá trị là khi bạn tạo ra một cái không gian bằng cách là các bạn có thể ấn vào biểu tượng như sau là Ctrl T. Ví dụ Ctrl T như này. Chúng ta giữ phím Ctrl và chúng ta giữ Shift, chúng ta kéo thẳng xuống đây này. Và tất nhiên là trong quá trình khi làm thì tôi sẽ giữ phím, tôi sẽ kéo lên đây. Tôi sẽ làm sao, tôi sẽ hạ thấp xuống này, giữ Shift đây. Được chưa? Và tất nhiên là trong quá trình khi làm thì các bạn có thể kéo hai vị trí này ra để tôi tạo ra một cái background theo kiểu thiết kế đằng sau như này. Lần đầu không? Và trong quá trình khi làm thì các bạn có thể ấn Enter để các bạn có thể làm những cái vị trí này nó nổi nõm xuống dưới, nên rất là đơn giản. Là chúng ta chọn vào filter, chúng ta chọn những quy phần lần thứ hai thì lúc này khi đưa vào cái bút của chúng ta được ép rồi thì chúng ta sẽ làm sao xử lý rất là đơn giản để chúng ta có thể vẽ đây, các bạn nhìn chưa? Ok, chúng ta thu nhỏ lại nhé các bạn nhìn nhỉ. Đấy, tôi sẽ cầm và tôi kéo ở đây thì tự nhiên tôi có giải nụ rất là mềm mại. Đấy, cách tạo nụ rồi giải nụ để mình không có nền để đặt những sản phẩm thì chúng ta có thể đặt những cái như thế này. Ok, chúng ta kéo ở đây. Đó, rồi. Cả lớp mình nhìn cái này chứ nhá. Alo. Có. Rồi, sau khi đã làm xong thì tất nhiên là cái giá trị của chúng ta đằng sau là một cái gradient, và tất nhiên là cái gradient rất là quan trọng rồi. Chúng ta chọn vào phím G và không quên bài cũ. Bài này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái tông màu, ví dụ chọn vào biểu tượng tôi chọn vào màu xanh đậm nhảy. Và tiếp theo thì tôi sẽ chọn một cái màu xanh sáng nhảy. Đó, sau khi làm xong tôi chọn vào gradient ở phía giữa và tôi kéo từ trên xuống dưới đây, cho xuống dưới tất cả. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng này hình của chúng ta nó sẽ được áp dụng nha. Đấy, một cái background. Các bạn có thể để cái gì cũng được không ạ? Rồi tiếp theo phần thứ hai là cái đối tượng này của chúng ta đang bị một cái nền màu nó hơi viền màu xanh thì trắng này, thì làm thế nào để mất được cái viền màu trắng thì tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức như sau này. Các bạn nhìn này, loại trừ cái vùng màu xanh màu trắng là một cách nhanh nhất. Thì bạn có hai sự lựa chọn. Lựa chọn số 1 là các bạn sẽ lập ra một layer mới. Và cái layer mới này thì nó làm lớp màng, và tất nhiên là bạn muốn cho đối tượng mà làm mất cái viền trắng đó thì chúng ta có thể sử dụng một cái chiêu thức rất là hay, đó là chúng ta chọn vào bút B. Đấy, các bạn lại áp dụng bút B, và cái bút B này là bút chắc chắn phải đầu nhòe, bởi vì nếu mà bạn chọn một cái bút đầu cứng này thì các bạn xóa đối tượng chìm vào nền nó sẽ không mềm mại, nên là tôi sẽ chọn vào đây. Và harddisk thì bạn biết rồi là cái giá trị làm nét cứng hay nét mềm, được chưa? Và tất nhiên là để muốn làm được cái này thì các bạn chỉ cần chọn vào X cho tôi. X và cho tôi là gì? Màu đen, và tôi tô vào đây. Nếu muốn tô từ tốn thì chúng ta sẽ chọn là 49, và tô đến đâu thì hình sẽ mất đến đấy. Bạn sẽ tô nhiều lần nó sẽ mất đến đấy thôi. Cả lớp mình nhìn cái này chứ nhỉ? Alo. Dạ thấy. Hiểu chưa? Ok, hiểu cái này chứ nhỉ? Alo. Dạ thấy thầy. Rồi, phần thứ hai nữa là gì ạ? Nếu mà chúng ta không muốn dùng cái này thì chúng ta làm một cách nào đấy nha. Cách số 1 là chúng ta cứ tô và dần dần nó hết màu trắng, được chưa? Rồi, cách thứ hai là bạn sẽ quay trở lại vùng chọn cho đối tượng, giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng, đúng không? Bằng đúng cái hình. Đấy, bằng đúng cái hình đấy. Và lúc này chúng ta tích vào biểu tượng mặt nạ cho chính cái hình đó thì nó sẽ là mặt nạ như thế này. Và mặt nạ này thì chỉ cần dùng mỗi cái chiêu thức đó là chúng ta chọn vào Effect. Filter chúng ta chọn vào biểu tượng là Other và chúng ta chọn vào Minimum thì tự khắc đối tượng của chúng ta cũng mất luôn. Các bạn có nhìn thấy hình này chưa? Đây, kéo ở đây thì cũng vẫn còn hình nhá, nhưng mà kéo lên đây thì mất hình. Đấy, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Dạ thấy. Ok, tiếp theo. Đấy, thấy chưa? Bạn có thấy không? Tạo ra giải nụ rất là dễ dàng. Rồi, tiếp theo trong quy trình khi mà làm đây thì các bạn sẽ phải tạo cho tôi những cái vị trí. Ví dụ như là chúng ta có thể vẽ vị trí là mục ngang và mục dọc. Ví dụ chúng ta muốn tạo ra một cái mục thì các bạn sẽ phải tạo như này. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì cái mục các bạn có thể cao lên so với vị trí này hoặc là thấp xuống như này, tùy các bạn. Nhưng mà trong trường hợp này thì bạn muốn cao thì nếu bạn sạt ngay cho tôi. Được chưa? Ok. Hỏi xem có phải là nó có cái định vị không?
Nào, bây giờ thì các bạn sẽ nhìn thấy là khi mà tôi tích vào đây xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu. Và các bạn có thể chọn một cái màu nó sáng hơn bằng cách là chọn vào gradient, và cái này thì tôi sẽ chọn một cái màu sáng hơn như này. Ví dụ như bạn đổ một cái màu như này thì từng khắc nó sẽ có được cái vị trí đâu. Đây. Kéo từ đây sang đây. Nếu ánh sáng chiếu đâu? Ánh sáng chiếu đây vào. Rồi, sau khi đã chọn xong được cái vị trí này xong thì bạn có thể chỉnh cho nó cái hình này nó sáng lên, thì người ta có những cái cách như sau. Để cho một đối tượng làm sáng lên, người ta sẽ dùng một phương pháp như sau là chọn chính vào đây ở đó và thực hiện cái image và chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl N. Ctrl N chính là chỉnh sáng tối cho đối tượng. Thì với cái này thì các bạn chỉ cần kéo này cho tôi một tí thôi thì từng khắc nó sẽ sáng lên cho các bạn này. Nhìn chưa? Đây là sáng và tối đấy, các bạn chỉ cần kéo này là sáng lên rồi. Rồi, sau khi đã có sáng rồi thì bây giờ chúng ta sẽ copy cái đối tượng này xuống dưới một tí nữa và chúng ta lấy một cái viền này, đối tượng này chúng ta sẽ có hai cái. Sau khi đã có hai cái xong thì các bạn sẽ phóng to cho tôi một tí và lúc này thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ M. Và nhớ là M thì chúng ta sẽ chọn vào vị trí này nhá. Đợi mình một chút xíu. Ok, thì các bạn nhìn này, trong quá trình khi mà chúng ta vẽ được nhau như này thì chúng ta sẽ vẽ một cái đối tượng từ trái qua phải nhé. Các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ vẽ một cái đối tượng như này từ trái qua phải này. Đó, và sau khi vẽ từ trái qua phải như này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta nó có ở vị trí này. Và tất nhiên là trong quá trình khi vẽ xong như này thì tôi có một cái đối tượng của chúng ta được như này rồi thì chúng ta sẽ đổ luôn màu cho nó bằng cách như sau. Đây, chúng ta đổ màu nhé. Các bạn nhìn thấy đổ màu như bình thường này. Bạn cứ thích đổ màu gì cũng được, nhưng tóm lại là tôi sẽ chọn là V và tôi chuột phải xuống thằng dưới. Chuột phải xuống thằng dưới là thằng này này. Tôi đổ màu này. Thì lúc này hai cái màu nó khác nhau thì lúc này bạn chỉ cần khóa đèn lại và dùng gradient lại cho tôi thôi. Thì lúc này tôi sẽ dùng gradient từ trái qua phải kéo đây thì từng khớp nó sẽ là một màu, và cái này thì cho xuống dưới thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái bục nó nằm được như thế này. Cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Có. Alo. Chưa thấy. Và để muốn có bục một cách chính xác thì các bạn nhớ cho tôi là cái vị trí của chúng ta nhé. Ví dụ chỗ là đây thì chúng ta sẽ thích vào đây cho nó sáng hơn một chút xíu, thì cái này thì tôi sẽ chỉ vào đúng cái màu đối tượng và tôi chỉ cần chỉnh hơi sáng một tí thôi, được chưa? Rồi, sau khi đã chọn sáng xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái điểm này là điểm đậm thì tôi sẽ kéo vào đây, và điểm này thì tôi sẽ tích vào đây thì tôi sẽ chọn một cái màu nó sáng hơn, được gọi là phản quang. Có nghĩa là khu vực tối này nó luôn phải có tí sáng nha này. Các bạn hiểu cái đoạn khối chưa? Alo. Hiểu. Nha, có nghĩa là khi một đối tượng khối thì cái đoạn này cái đoạn tối này thì các bạn sẽ phải có tí sáng vào đây thì nó mới gọi là phản quang, và thì cái hình của chúng ta mới chuẩn được nhá. Thì bạn ấn OK giúp mình, và lúc này chúng ta khóa đề rồi chúng ta kéo lại thôi. Chúng ta sẽ nhìn thấy cái điểm của chúng ta. Các bạn có nhìn thấy cái khối tôi chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi, vậy thì cái này nằm ở phía trên rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ làm thế nào để tạo ra một cái cảm giác tiếp theo này. Thì cái hình này các bạn để ý cho tôi là khi tôi tạo ra mặt này và tôi dùng gradient và tôi kéo nha, thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ bằng nhau. Tôi kéo ngược lại thì như này sẽ được nha. Đấy nhá, các bạn nhìn chưa? Thì trong trường hợp mà khi mà chúng ta có một cái gradient như này rồi thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ kéo lại bằng cách như sau. Tôi chọn một cái màu. Lúc này thì tôi sẽ chọn là basic và tôi sẽ chọn màu chỉ vào vị trí đầu tiên là số 1 là cái này. Sau đó thì số 2 thì tôi sẽ là cái này. Đấy, tôi chọn đúng màu. Và sau khi chọn màu xong thì tôi sẽ kéo gradient lại. Thì các bạn sẽ nhìn thấy nó mất cái vị trí của cái nét viền, nó không được chính xác nữa nha. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái tiêu chí là làm viền của đối tượng, là cái mép giữa miếng trên và miếng dưới của chúng ta nó phải cực kỳ là nó hay. Thì các bạn sẽ nhìn là giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Lúc này trên Photoshop người ta có một cái lệnh như sau là các bạn sẽ chọn vào Select và bạn chọn vào Modify, và tất nhiên là chúng ta sẽ có một cái Expand là to ra và Contrast là nhỏ lại. Thì bạn tích vào đây cho tôi và tôi ấn vào khoảng số 3 chẳng hạn như này. Thì mọi người sẽ nhìn thấy là cái vùng chọn của chúng ta nó to ra so với cái vị trí của cái vùng chọn đầu tiên là cái hình này của tôi. Mọi người có nhìn thấy đoạn này chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Rồi, nhưng lúc này chúng ta sẽ chuột phải thằng thứ dưới, chuột phải vào thằng dưới để làm gì? Để chúng ta Ctrl G nó lên. Đấy, tôi mở khóa ra và tôi Ctrl G cho các bạn xem là Ctrl G như này này. Đó, vậy thì khi Ctrl G thì lúc này tôi kéo ra cho bạn là lúc này tôi có một cái miếng này, và cái miếng này nó rất là có tác dụng là khi mà chúng ta chọn vào biểu tượng nè,
Image chúng ta chọn vào Adjustment và Ctrl N. Ctrl N luôn luôn là chỉnh sang tối. Vậy thì bạn muốn làm sáng hơn thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Và lúc này thì tôi sẽ kéo cái này lên sáng một tí. Các bạn có nhìn thấy cái phần này của tôi chưa? Hello? Dạ thấy. Đấy, thấy chưa? Các bạn có thấy không? Tôi xây dựng một cái mục rất là đơn giản. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ chọn vào A1 và tôi chọn vào 2 và tôi sẽ ép lại thành 1, bởi vì cái mục này tôi đã làm rồi, tôi ấn vào Ctrl E. Ctrl E cho nó là ép lại. Mình không có mục thì mình xây dựng mục, đúng không ạ? Rồi, phần thứ hai nữa là cái đối tượng này của chúng ta sẽ làm sao chìm vào nền thì chắc chắn là bạn sẽ phải mặt nạ rồi. Bút của chúng ta đâu? Bút đây. Và bút này phải là màu đen thì với giá trị là 49 là tô sẽ bị mờ đi dần thì tôi sẽ tô vào đây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Để làm sao? Để nó lộ ra là nó sẽ nằm bên trong. Thấy chưa? Rồi tiếp theo đoạn này tôi sẽ tô vào đây, tôi sẽ tô vào đây, tôi sẽ tô vào đây để cho nó chìm xuống cái phần này. Đấy, phần G này của tôi sẽ cho chìm xuống. Và tất nhiên là sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng thì các bạn sẽ kéo xuống đây cho tôi một tí. Rồi. Được chưa? Rồi, sau phần này thì các bạn sẽ có nhiều sự lựa chọn. Các bạn có thể ấn vào Ctrl O. Và trong cái phần Ctrl O này thì các bạn sẽ chọn vào phần download và sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây là những cái tiêu chí mà các bạn có thể đưa ra những cái ví dụ quảng cáo cho về đồ gia dụng chẳng hạn thì bạn có thể tích vào đây. Đó, và tất nhiên là những đối tượng này thì bạn sẽ phải cắt ra là cái sắc rồi nhá. Và cắt ra này các bạn nhìn ở đây cho tôi. Nào, khi cắt ra thì các bạn sẽ chọn cho tôi phương án như sau. Người ta có rất nhiều cách cắt nhá. Ví dụ như muốn cắt chính xác thì người ta dùng pen nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Còn nếu mà trong trường hợp mà bạn muốn cắt nhanh thì bạn sẽ dùng cái phương pháp khác cũng được. Nhưng tóm lại chúng ta phải quay trở lại với bài pen. Chúng ta tích vào P và chúng ta tích vào đây. Đấy, các bạn biết tại sao nó lại có cái vùng mà bám xung quanh này không ạ? Alo, nhìn thấy chưa? Nhìn này, di qua này, bám xung quanh này, bám xung quanh này, bám xung quanh này. Đấy, thì tôi sẽ chọn là pen bình thường. Đấy, bắt đầu tôi sẽ đồ bằng hình cho các bạn rồi tôi tích vào đây một điểm. Sau đó thì tôi sẽ kéo sang bên này và tất nhiên là trong cái trình khi mà chọn vào pen thì tôi sẽ chọn pen dạng pad và tôi tích vào đây một điểm. Trong quy trình khi đồ thì tôi sẽ kéo đến đây và tôi kéo theo chiều đường cong đây này, kéo theo chiều đường cong này. Và nhớ một điều rằng trong quy trình khi kéo này thì bạn chưa chính xác thì bạn giữ phím Ctrl cho tôi. Thì nó trở về cái công cụ phím A này này là chính là điều chỉnh điểm này, tôi sẽ dùng phím Ctrl tôi kéo vào đây. Nó rất chính xác. Sau khi làm xong thì các bạn nhớ cho tôi là phải cắt cánh tay đòn chỗ này thì bạn có thể giữ phím An và tích vào đây thì cắt cánh đòn. Nhưng trong trường này tôi thấy đoạn này cua khá là giống rồi thì tôi sẽ cầm cua luôn, nhưng không nhất thiết phải cắt cánh đòn nữa, tôi sẽ cầm tôi kéo đây. Đó, rồi giữ phím An cắt vào đây. Đấy, chúng ta chọn vào đây. Đấy, sau này khi mà các bạn làm trên những sàn thương mại, cái Shopee cái gì đó, bạn phải trình bày nhiều cái ảnh dạng như này hoặc là làm ảnh cho nó trông nó chuyên nghiệp hơn thì các bạn có thể làm theo phương pháp này, giữ phím An cắt cánh đòn để kéo vào đây. Đó, và tiếp theo nữa là bạn giữ phím Ctrl cho tôi và tôi sẽ cầm vào đây tôi kéo như này cho các bạn. Và tiếp theo tôi sẽ đẩy luôn vào đây. Đối tượng này thì chúng ta sẽ kéo ở đây một điểm này. Đoạn này nhé, nếu mà chúng ta là người không tưởng tượng được thì cắt rất là dễ sai. Về cái miếng hình của chúng ta thì chúng ta cứ cắt đúng theo tiêu chí chúng ta nhìn này. Đấy, nó có vành 1, vành 2, vành 3. Chúng ta sẽ kéo ở đây vẽ theo chiều của đường cong. Đó, giữ phím Ctrl và chúng ta tích vào đây một điểm. Tí nữa tôi sẽ nói cho các bạn về cái cách phục chế tiếp theo một cái đối tượng nữa, đó là cái đối tượng mà chúng ta sẽ thiên về cái đường thẳng. Bạn giữ phím An cắt cánh tay đòn và chúng ta lại kéo ở đây theo chiều đường cong. Và tiếp theo thì các bạn sẽ tích xuống đây cho tôi một điểm nữa, và đoạn này thì các bạn sẽ phải cực kỳ là cẩn thận. Đoạn này thì chúng ta sẽ phải cua theo đường này. Đó, và kéo lên đây luôn, được chưa? Và chúng ta sẽ bẻ theo chiều của đường cong. Ok, và chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong và chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong của chúng ta và chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong. Ok, và tiếp theo giữ phím An nó cắt cánh tay đòn và tôi lại kéo ở đây theo chiều đường cong xuống đến đây và chúng ta sẽ cua theo chiều đường cong. Ok, và tiếp theo thì các bạn sẽ nhớ là đến đây thì các bạn lại giữ phím An cắt cánh đòn. Và trong quá trình khi đồ như này thì như tôi vừa chia sẻ là phải giữ phím Ctrl để bẻ cong ngược lại như này. Nếu nó cái việc kéo cánh tay đòn của các bạn nó bị hạn chế bên tay phải bên tay trái thì không sao cả. Vì chúng ta biết cách mà, giữ phím An cắt cánh tay đòn và chúng ta đi ở đây. Có những người sau này đi đồ nhanh quá và đến nỗi mà đồ như này họ đi tốc độ còn hơn là cả dùng pháo hoa đấy nhá.
Các bạn nhớ cho tôi là khi tôi kéo ở đây một tí nữa và tôi sẽ kéo đến đây. Rồi ok, chúng ta sẽ kéo đến đây. Chúng ta cứ đi chậm thôi. Chả việc gì phải đi nhanh vội làm gì cả. Bởi vì làm sao sau này thì chúng ta sẽ có nhiều cái tiêu chí chụp ảnh. Nếu mà nó tương phản mạnh thì tôi không nói. Bởi vì tương phản yếu thì chúng ta sẽ phải cắt từng cái một. Bởi vì chúng ta mong muốn là cái sản phẩm chúng ta sắc nét nhất. Không có giá trị là cắt nhanh mà răng cưa răng kiếc mà ngon lành được thì chúng ta phải cắt kiểu này là cái chắc rồi còn gì nữa. Nhìn chưa? Và tôi cũng khuyến khích là các bạn luyện pen nhiều hơn để sau này chúng ta học về in-nút thì chúng ta sẽ làm về thiết kế logo nó cũng tốt hơn. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong kéo như này, và chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong như này, và tiếp theo chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong nha, và chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong nha. Ok, và chúng ta kéo ở đây và chúng ta tiếp tục chọn vào đây. Rồi tiếp theo thì các bạn sẽ cầm kéo ở đây cho tôi, và chúng ta sẽ giữ phím Ctrl và chúng ta kéo theo chiều đường cong như này. Ở đây thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng cho các bạn là các bạn cầm kéo ở đây cho tôi. Chúng ta giữ phím A nó cắt cánh tròn và chúng ta sẽ kéo ở đây. Thực ra là cái chiêu thức sau này là người ta làm cho những cái sản phẩm nồi niêu xoong chảo này của các bạn đồ gia dụng này thì người ta cũng phải có những cái cách thức đặc thù riêng. Ví dụ như sản phẩm của chúng ta nó như thế nào, đúng không? Ok, chúng ta chọn vào đây. Đó, sau đó thì tôi sẽ cầm vào đây tôi kéo ở đây cho các bạn. Và tiếp theo đến đây cắt cánh tròn để tôi cua nhà thì chúng ta đã xong. Được chưa? Và nhớ một điều rằng sau khi đã được xong này chúng ta ấn vào Ctrl Enter nhá. Được chưa? Việc số 1 của các bạn là gì? Tôi sẽ tạo ra một cái mặt nạ. Nhớ là tạo ra mặt nạ cho tôi thì lúc này tôi sẽ tách nền được đối tượng này. Được chưa? Tích vào biểu tượng mặt nạ. Bước thứ hai là các bạn sẽ phóng to cho tôi. Lúc này thì đoạn này nó vẫn còn đang thiếu thì chúng ta sẽ cắt sau bằng cách là chúng ta lại đổ tiếp vào đây. Và nguyên tắc của mặt nạ thì các bạn biết rồi. Chúng ta có hoàn toàn chủ động trong cái việc này thôi. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. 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 Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl Enter thì chúng ta đang trong mặt nạ thì đổ cái chỗ này thủng đi thì chắc chắn phải là màu đen rồi. Nên tôi sẽ đổ màu đen nên là mất hình này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong thì cái đối tượng hình này của chúng ta đã xong rồi thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu, có nghĩa là thử màu đậm xong. Tại sao tôi chọn đổ màu đậm? Bởi vì lý do rất là đơn giản là cái hình này của chúng ta là màu trắng nên là đậm sẽ rất là rõ ràng, được không ạ? Và chúng ta ấn vào Ctrl T với cái hình này để tôi thu nhỏ lại. Đó, rồi. Bây giờ đến một cái công đoạn thứ hai nữa của các bạn là gì ạ? Tôi sẽ dạy cho các bạn chiêu thức nhá, để muốn làm ra một cái vị trí cái nồi này để cho nó đơn giản hơn thì chắc chắn là chúng ta phải xử lý qua mấy cái công đoạn như sau. Một, như bạn nhìn này, tôi sẽ làm cho cái thành nồi này nó mượt mà hơn, giống như là cái biểu tượng chúng ta dựng 3D. Thì bằng cách nào? Chắc chắn nó sẽ liên quan một cái thứ cũng khá là thủ công cho các bạn, đó là gì? Tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ cắt riêng từng miếng một này. Các bạn sẽ nhìn cho tôi làm nhá. Ok, các bạn nhìn đoạn này chưa nhỉ? Có. Alo, rồi, chúng ta sẽ kéo sang bên này. Và tất nhiên là sau khi kéo xong bên này xong thì các bạn sẽ dừng lại đến đây cho tôi. Đây là cái phần cắt của tôi đấy. Tôi sẽ chọn sang đến cái phần này. Và các bạn có thể chọn đến đây nhé. Đó. Và tất nhiên tôi giữ phím Ctrl tôi kéo ở đây. Sau đó thì tôi sẽ kéo xuống đây. Đây là cái đối tượng riêng, tôi sẽ tích vào đây. Sau đó thì các bạn sẽ nhìn vào đây. Sau này thì các bạn có thể ứng dụng nhiều kiểu, nhưng mà tóm lại đây là một cái kiểu mà chúng ta dùng cũng khá nhiều và rất là nhiều những họa sĩ nước ngoài người ta đã dùng cái chiêu thức này rồi. Chúng ta sẽ kéo sang đây và tiếp theo thì chúng ta sẽ kéo xuống đây. Và tất nhiên là chúng ta sẽ rộng ra để cắt riêng cái miếng này ra. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đây là cái miếng riêng nên tôi sẽ kéo vào đây. Ok, các bạn nhìn đoạn này chưa? Đoạn này là tôi sẽ xử lý chuyên về một cái chuyên ngành về theo kiểu như là đồ gia dụng thì các bạn sẽ dùng cái này nhá. Rồi, cả lớp mình nhìn cái đoạn này chưa nhỉ? Dạ thấy rồi. Đây là một miếng nhá. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl Enter và sau đó thì ấn vào Ctrl G giúp tôi. Thì lúc này các bạn có đồng ý với tôi có cái miếng này không ạ? Đây cái miếng riêng này ạ. Được chưa? Sau khi đã có miếng riêng này thì các bạn nhớ cho tôi là cái biểu tượng này nó có hai kiểu làm. Một là bạn sẽ dùng một cái công cụ này cho tôi. Công cụ này là công cụ doa hình đây nha. Bước số 1 bạn dùng công cụ doa hình này cho tôi.
Và do anh này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái đầu to nha, để chúng ta sẽ kéo này. Các bạn nhìn này, kéo nó bị xê dịch hình đúng không? Thì chúng ta sẽ chọn một cái giá trị như sau là chọn vào khoảng 10 chẳng hạn như này. Kéo này cho tôi, kéo nhảy cho tôi, và kéo nhảy. Đấy, thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ xảy ra một cái vấn đề, nó sẽ bị mềm cái nét của các bạn đi, và nó độ mượt của nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Đấy ạ, cứ kéo đi không sao cả, được chưa? Đối tượng chúng ta cắt ra rồi mà, chúng ta điều khiển kéo nhảy để nó mượt cái đường biên này. Và khi kéo nhảy thì đôi lúc nó bị tay trái tay phải thì các bạn tích vào đây một tí, cho giữ ship, chúng tích vào đây, giữ ship nhá. Các bạn nhớ nha, giữ ship thì nó sẽ thẳng hàng cho các bạn, được chưa? Ok, chúng ta sẽ cầm vào đây, chúng ta kéo vào đây. Đó, tích vào đây, kéo vào đây, kéo vào đây thì cái đường này các bạn nhìn thấy chưa? Chỗ này của chúng ta nó sẽ làm sao? Nó được cái này. Và tất nhiên đây là đường cắt ra rồi nên là các bạn sẽ nhìn thấy V, là tôi kéo cho bạn xem, nhìn thấy chưa? Nó có cả cái thành quai này, đối tượng của chúng ta đấy. Và chúng ta bị xê dịch về hình đúng không ạ? Thì bạn nhìn nhá, trước khi làm này thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác trước khi làm này. Trước khi làm cái việc đó, chúng ta làm một cách nào? Đây, tôi sẽ ấn vào Ctrl Z lại cho các bạn. Thế ạ. Rồi, trước khi làm nhá, trước khi mà doe cái hình đó thì các bạn nhớ cho tôi một cái việc như sau. Đây, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl Z lại. Được chưa? Thì cái này bạn sẽ chơi vào trò khóa nền cho tôi, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến, sợ nó vào cái quai nó bị rạch xuống. Thì các bạn sẽ nhìn này, chúng ta sẽ dùng cái biểu tượng là cái hình đó kéo từ trên xuống để nó sẽ làm mềm. Nhưng cái cách kéo làm mềm đấy thì nó cũng là một cái cách hay. Ví dụ chúng ta chọn vào biểu tượng bàn tay này, dịch chuyển này. Đấy, bạn sẽ tích vào đây một điểm và giữ shift tích vào đây một điểm. Đấy, sau đó bạn doe cái này cho tôi. Doe càng nhiều như này thì cái đối tượng làm mềm của chúng ta sẽ mất đi này. Nhìn chỗ này chưa? Chúng ta doe nhiều này. Đấy nha, doe thật nhiều cái sản phẩm này chúng tôi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đấy, bởi vì là chúng ta đặt là 10 thôi nên là phần xê dịch hình nó rất ít, nên là các bạn sẽ cầm để dạng cho tôi. Đấy, chúng ta sẽ cầm kéo này, được chưa? Đó, cầm này, kéo một tí nữa sẽ mềm ngay. Rồi tiếp theo đến phần này thì các bạn sẽ kéo đây cho tôi để cho nó thẳng hàng. Và tất nhiên cái trang này rất là quan trọng. Ví dụ bạn tăng cái giá trị trang này mạnh lên thì bạn kéo phát là này, nó sẽ thay đổi hình của các bạn rất là lớn. Nhìn này, chúng ta kéo này. Đây ạ. Rồi bây giờ thì tôi sẽ làm sao tôi bỏ cái này đi cho các bạn đây ạ. Đây là hình của tôi và tôi sẽ kéo vào phần bút này của tôi và tôi kéo cho các bạn xem. Vậy thì để muốn làm được cái biểu tượng này mà nó không bị ảnh hưởng đằng khác mà không cần phải quá nền thì buộc là các bạn sẽ phải quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Và tất nhiên ở đây thì nó sẽ có một cái tiêu chí cho các bạn, đó là gì? Tôi tạo ra một cái mặt nạ cho chính cái hình đấy, và sau đó thì tôi chỉ cần tô về cái biểu tượng là cái bàn tay này của tôi thôi. Và cái bàn tay này thì các bạn sẽ chọn vào hình ngoài thì các bạn sẽ nhìn này. Đấy, nhìn thấy chưa? Chúng ta giữ shift cho tích vào đây điểm, kéo đây. Đấy, thế nha, nó sẽ kéo thẳng hàng cho bạn. Tích vào đây một điểm, nhìn này. Tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây. Nó sẽ thẳng hàng, tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây. Nó kéo thẳng xuống nha. Nhưng trong trường hợp này khi mà bạn làm điều đấy thì nó sẽ bị làm sao? Đôi lúc 50% nó lớn quá nên bạn phải đặt là 10, nên là tô dần cho tôi. Theo ví dụ như 10 nha. Phóng to. Rồi, chúng ta sẽ tô nha. Tô dần xuống, tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm để cho nó dạng, tích vào đây một điểm là cho nó đây để nó thẳng hàng cho các bạn. Và kéo xuống này. Đấy. Rồi, chỗ này thì chúng ta sẽ tô dần những cái vị trí vừa tôi vừa chia sẻ cho các bạn. Đấy, để cho nó tô nhòe vào nền. Được chưa? Đây, tích vào đây một điểm và tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Đây, cái này tôi vuốt lên để cho các bạn biết là nó mất những cái đoạn màu đậm này đi. Đấy, thấy chưa? Mất màu đậm. Đấy nhá, thì đây là cái cách đầu tiên mà của các bạn làm là nó sẽ như này. Còn cách thứ hai nữa là các bạn sẽ làm một cái vị trí như sau, là bạn sẽ áp dụng thẳng trực tiếp đối tượng này thôi. Áp dụng thẳng trực tiếp để làm gì? Chúng ta sẽ có một lệnh là filter, chúng ta có lệnh là blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur. Đây là motion blur đây, thì cái này các bạn sẽ chọn vào đây thì các bạn có thấy là cái đoạn này nó thẳng tưng xuống không ạ? Alo. Dạ thấy rồi. Thì này thì nó sẽ sức rất là đều cho các bạn, nhìn thấy không? Nhìn là kéo này. Thấy chưa? Đầu tiên nó sẽ là như này. Nhưng mà khi cái kéo này thì nó sẽ sức đều cho các bạn, nhìn thấy chưa? Đấy. Và sau khi sức đều như này tôi ok, và tiếp theo tôi sẽ chọn một cái lệnh nữa để cho nó mịn giữa các điểm hạt màu. Ví dụ điểm hạt màu này tôi sẽ chọn nó mịn bằng filter và tôi chọn vào biểu tượng là camera raw. Rồi, sau khi đã thẳng hàng như này thì chúng ta bắt đầu chúng ta tiếp tục đến một cái công đoạn nữa.
Được chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần này của chúng ta nó sẽ phóng to lên nhá. Chúng ta phóng to này. Được chưa? Lúc này trong cái phần substance này của các bạn chính là chi tiết. Chi tiết khi bạn kéo này thì cái chi tiết của cái nồi inox nó sẽ được xuất hiện này, nhìn thấy chưa? Nó ranh của cái inox này. Thì trong trường này tôi muốn làm cái inox nó mịn, nó mượt thì các bạn sẽ phải làm này. Bạn sẽ chọn vào cái phần là noi này, bạn sẽ chọn vào kéo này cho tôi. Để cho nó trước và sau để chúng ta xem. Được chưa? Đấy, các bạn sẽ đẩy lên cho tôi nha. Để chúng ta bên này này, nhìn thấy chưa? Nó rất là ranh, bên này sẽ mịn hơn rất là nhiều và bạn ấn ok giúp tôi. Đó, thấy mịn chưa? Nhìn này. Đấy, cái nồi inox của chúng ta mịn rồi. Các bạn có nhìn thấy cái inox mịn chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau là tôi sẽ cho cái ảnh này chui vào trong cái ảnh này, có được không ạ? Bằng Ctrl G như này này, nhìn thấy chưa? Thì các bạn có thấy là nồi inox của chúng ta trước sau này, nhìn lại trước này. Sau này. Trước này, sau này. Ok, hiểu cái này chứ nhỉ? Alo. Dạ hiểu. Rồi, sau khi đã có phần này xong thì các bạn nhớ cho tôi là quay trở lại vùng chọn, và đó là tôi sẽ chơi một cái trò như sau là tôi sẽ dùng một cái thao tác đó là sẽ làm nộ cái này ra chẳng hạn. Thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn bút B, tôi sẽ chọn vào đây. Được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa nhá. Sau khi tương tự như vậy thì với cái nồi bên tay trái này các bạn cũng làm cho nó mịn màng được như bình thường. Và một số cái đối tượng ở phần phía trên này buộc là các bạn sẽ phải cắt từng miếng một cho tôi. Nhìn chưa? Xoay quanh này này, nhìn cái điểm này này các bạn sẽ phải tô này. Đây, chuột phải chọn vào đây. Nếu dùng kéo này dùng bút cái bút này cho tôi và tôi sẽ thu nhỏ bằng an và tôi kéo đây. Đấy, bạn nhìn nha, tôi kéo này để cho nó đều. Và tất nhiên là khi mà muốn đều thì chúng ta sẽ phải làm gì ạ? Chúng ta mới bắt buộc là phải dùng một chiêu thức này nhân bản lên một đối tượng nữa. Đây, nền này của chúng ta. Chúng ta ấn vào Ctrl G. Và cái này thì tôi cho lên trên cùng này. Được chưa? Cái này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng làm cho nó nhòe, làm mịn đi thì tôi sẽ chọn vào filter. Tôi chọn vào biểu tượng là camera raw filter và tôi sẽ kéo biểu tượng noi của đối tượng cả cái nồi này lên. Nhớ nhá. Sau khi tôi chọn vào đây, nhìn thấy chưa? Tôi phóng to này đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi cầm này tôi kéo vào đây thì tất nhiên này, nhìn này. Bạn nhìn inox bắt đầu nhét sần này. Nhìn chỗ này chưa? Cả lớp mình nhìn đoạn này nhá, đây là những cái việc mà sau này các bạn dính một số cái đồ inox, đồ trang sức hay là cái gì đó thì các bạn làm nha. Đây nhá, rõ ràng nhá, các bạn nhìn này tôi kéo đây. Mọi người có nhìn thấy bên tay trái tôi mịn hơn chưa? Alo. Nhìn này. Alo, cả lớp mình có nhìn này nhá. Có ạ. Rồi, sau khi làm mịn xong bạn ấn ok giúp tôi thì lúc này chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau nào mặt nạ của chúng ta có rồi. Thì bây giờ bạn muốn là làm cho nha, đây hình của chúng ta đấy. Cái nồi của chúng ta đấy và trước sau của chúng ta nó rất là rõ ràng là đây là trước và đây là sau này, chữ phí man của chúng ta tích vào đây. Đây, phóng to nhá. Giữ phí man tích vào đây. Tôi tắt bỏ cái này đi thì bạn sẽ nhìn thấy nồi nó chưa được chính xác này, khi tích vào đây thì nồi bắt đầu nó sẽ được mềm hơn. Nhìn thấy không ạ? Rồi, phần thứ hai là sau khi đã làm nồi mịn rồi thì bây giờ chúng ta sẽ liên quan đến phần sắc độ. Và tất nhiên là tất cả đối tượng này thì bạn sẽ group nó lại thành một đối tượng bằng Ctrl G. Nhá, Ctrl G này, tích vào đây thì nó sẽ làm sao cho tất cả đối tượng này. Layer của chúng ta là chọn vào Ctrl G. Và toàn bộ cái này thì tôi sẽ vất vào trong cái Ctrl G cho các bạn. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây rồi. Rồi, trong phần Ctrl G của chúng ta rồi, nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi đã chọn Ctrl G thì bắt đầu tôi sẽ chỉnh sáng tối cho đối tượng thì bằng cách như nào? Các bạn nhìn vào đây để muốn chỉnh được đối tượng nhá thì tôi giải thích cho bạn này, nhìn này. Lúc này chúng ta sẽ tăng đậm đối tượng lên và giữ nguyên được cái khối của chúng ta. Thì chúng ta làm bằng cách nào? Thì đây các bạn nhìn vào đây cho tôi sẽ dùng một cái gradient cho các bạn. Và trong cái phần gradient này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ lập ra một layer mới. Bài này thì các bạn sẽ phải nhớ lại cái phần gradient của tôi nhé. Tôi sẽ cho lên trên cùng. Cho lên trên cùng luôn. Được chưa? Và tôi sẽ dùng phím gradient và tôi kéo từ trái qua phải là gradient đen trắng. Tôi sẽ kéo từ trái qua phải như này thì các bạn sẽ nhìn thấy chưa?
Đây là một nấc màu đen và đây là nấc màu trắng, và Ctrl T để tôi đảo ngược lại cho các bạn dễ nhìn hơn. Ok. Rồi, lớp mình nhìn đoạn này nhá. Alo này. Các bạn sẽ để ý rằng là cái sắc độ của một tấm ảnh ấy thì nó sẽ chia ra đậm, trung gian, sáng. Các bạn đồng ý tôi điều đấy không ạ? Alo? Có. Vậy thì nó cũng giống như cái lớp gradient này, nó sẽ có đậm, trung gian, sáng, nhưng cái này nó chỉ khác nhau là nó nằm ở trên một cái dải này thôi. Còn trong cái nồi hoặc là trong đối tượng hình ảnh nào đó thì nó tồn tại đây này. Đây là chỗ này là đậm này, chỗ này trung gian này, xong rồi chỗ này sáng này. Các bạn có nhìn thấy đoạn này không ạ? Alo? Dạ thấy. Rồi. Bây giờ chúng ta mới thực hiện một cái thao tác là tại sao chúng ta chuột phải chọn vào một đối tượng là gì? Chuột phải blending option. Tại sao phải chọn cái này? Bởi vì trong cái bảng này nó có một cái bảng đầu tiên là cái custom layer này, các bạn nhìn này, bảng blend it này. Thì cái màu đen này nó tượng trưng cho bên này. Các bạn có nhìn thấy tượng trưng cho bên này chưa? Màu trắng tượng trưng cho bên này. Đấy, màu trắng tượng trưng cho bên này. Đấy, tôi sẽ chọn vào góc làm tí và tôi sẽ ấn vào đây. Ctrl trừ này, thu nhỏ làm tí và tôi đẩy vào đây. Ok. Bỏ cái này đi. Rồi, lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ thấy thầy. Ok, màu trắng nhá. Nhìn đây, màu trắng chỗ này chưa? Thì nó tượng trưng cho bên này. Màu đen thì tượng trưng cho bên này. Và màu ghi tượng trưng cho ở giữa. Ok, mọi người đã hiểu đoạn này chưa đã? Tôi đang giải thích đoạn này nhá. Vậy ví dụ trong trường hợp này mà chúng ta được quyền là tôi muốn lấy lại màu trắng. Tôi muốn lấy lại màu trắng để làm gì ạ? Để tôi tăng cái phần trắng của đối tượng lên. Tại vì là các bạn nhớ một điều rằng đây là gradient, nhưng nếu nằm trên vật thể thì cái màu trắng chúng ta không phải nằm từ dải theo kiểu màu này, mà nó nằm trên khối của vật thể. Đây, các bạn nhìn thấy trên cái nồi niêu xoong chảo này nó có sang đậm rồi trung gian rồi sáng chưa? Ở các vị trí khác nhau không? Alo? Nghe thầy. Thì lúc này tôi sẽ kéo cho các bạn xem là tôi muốn giữ màu trắng thì tôi sẽ trượt tiêu cái màu đen, thì tôi sẽ kéo cái màu đen này mất đi, thì các bạn sẽ nhìn thấy màu đen sẽ mất dần không? Kéo lên ghi, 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 và tôi giữ lại cái màu trắng này, đúng không? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Người ta gọi là phương pháp loại màu đậm, thì người ta kéo từ đậm kéo về trắng. Và người ta còn phương pháp thứ hai là kéo từ trắng loại về đậm, thì tôi muốn giữ đậm, tôi muốn tăng độ đậm lên, được chưa? Ok, bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ hiểu ạ. Rồi, tiếp theo nhá, tí nữa tôi mới làm thì tôi mới cho các bạn xem là tại sao nó lại có tác dụng ghê gớm như vậy trong cái vấn đề kể là blend màu, chúng ta cũng làm như thế luôn. Yeah, ok, xong, một thằng. Bước thứ hai cũng tương tự như vậy, thì lúc này tôi có một cái F7, tôi lại lập ra một layer mới nữa, nhưng mà tôi đổ một cái màu tên là màu trắng luôn ở phía trên này. Thì cái màu trắng này nó không có cái gì gọi là chuyển màu cả. Tôi sẽ chọn vào An, tôi chọn vào An, tôi đổ màu phía trên như này là một màu trắng này, Ctrl đen này. Đây ạ. Các bạn thấy là đã là màu trắng thì làm gì có sắc độ chuyển màu, đúng không ạ? Đúng chưa các bạn? Vâng ạ. Vậy thì nếu mà chúng ta dùng hòa trộn với một màu mà là màu bệt, màu bệt có nghĩa là màu không có khối, và đã là không có khối thì chắc chắn nó sẽ là những cái biểu tượng như sau. Có nghĩa là nó không thể nào là một cái ảnh được. Các bạn nhìn thấy ảnh của chúng ta nó có cái sắc độ không ạ? Nó có đậm nhạt không ạ? Thì cái đậm nhạt nó tương ứng với giá trị như gradient này ở phía dưới. Còn cái này sao? Chúng ta chuột phải blending option. Thì trong trường hợp này thì cái bảng blend if của chúng ta nó sẽ làm sao ạ? Đây, các bạn nhìn thấy bảng blend if đấy. Nhìn thấy cái này chưa? Bạn kéo đen, nó chả tác dụng gì cả, nhưng kéo trắng một phát về phát là mất luôn. Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Bởi vì cái tiêu chí của màu trắng nó chỉ ở một điểm đầu tiên thôi. Khi kéo về thì nó mất luôn, và nó cũng chả giữ được cái gì cả. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Hiểu thầy. Ok, vậy thì đối với những màu bệt người ta không áp dụng như này được, mà người ta phải áp dụng là do áp dụng sắc độ của đối tượng dưới để áp dụng cho đối tượng màu trắng ở phía trên. Vậy thì nó sinh ra một cái vị trí ở phía dưới này, bạn nhìn thấy cái gradient chuyển phía dưới chưa? Áp dụng dưới để tác động lên trên. Ví dụ nhá. Đây, các bạn có nhìn thấy chỗ này của tôi là có cái thanh tay cầm của cái chảo nó màu trắng chỗ này ha.
Rồi chỗ này là sẽ là màu ghi không? Vậy thì lúc này chúng ta cho các bạn xem này, tôi sẽ cho chuột phải chọn blending option. Lúc này tôi muốn loại trừ màu trắng thì tôi chỉ cần cầm cái màu trắng thì tôi kéo ở đây phát tự khắc nó thủng dòng phía trên. Các bạn có nhìn thấy thở thủng dòng phía trên không ạ? Alo? Có. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Vậy thì cái trắng của tôi nó sẽ như này, nó áp dụng nhần lên thằng phía trên. Thằng ghi này tôi loại trừ. Đấy, đấy nhá. Vậy thì các bạn hiểu là đối với những đối tượng màu bệt thì các bạn sẽ phải dùng cái phương thức là áp dụng sắc độ của thằng dưới tác động để loại trừ đối tượng màu phần phía trên, để mong muốn là các bạn muốn áp dụng theo kiểu gì tùy theo cái tính chất của bạn, đúng không? Ok, được chưa? Rồi sau khi làm xong cái này thì tôi bỏ cái này đi, được chưa? Rồi tiếp theo đến cái này nhé, thì các bạn lại chuột phải blending option lại. Vậy thì người ta mới sinh ra cái câu chuyện là tại sao khi tôi loại trừ như này thì nó rất là đơn giản là kéo nha. Đây ạ, nhìn thấy chưa? Nó cũng áp dụng này, kéo này nó mất này. Nhưng kéo này thì mất thì cái hình của chúng ta chuyển êm vào nó rất là kém. Nên chính vậy để muốn chuyển êm vào nền hay cái gì đó để cái độ chuyển nó đẹp thì các bạn sẽ phải tách nó cái điểm trắng này ra, điểm ghi này ra thành hai phần để nó chuyển êm dễ đẹp hơn. Bởi vì một đầu của nó giữ này ở điểm ghi và một đầu của nó sẽ là chuyển êm vào nền là mất đi, thì các bạn sẽ nhìn là giữ phím An tôi kéo đây. Các bạn có thấy là chuyển êm vào nền chưa? Alo, nhìn thấy chuyển mềm chưa? Alo, alo. Rồi các bạn hiểu cái này chưa đã? Alo. Cái này sau khi mà tôi làm xong đoạn này thì bắt đầu tôi mới làm cho cái đối tượng của chúng ta nó sẽ là sắc nét hay là lên gì đó, được chưa? Nào, xong chưa? Alo? Alo, alo. Alo, các bạn nghe được không nhỉ? Dạ rồi ạ. Rồi bây giờ thì tắt đi nhá. Và lúc này chúng ta không cần dùng cái này nữa, chúng ta xóa đi thôi. Bây giờ mới là giải thích đây. Bây giờ tôi hỏi bạn nhá. Nếu tôi chọn cả cái group này tôi nhân bản lên thì có phải tôi có hai group không? Và hai group thì có phải hai cái này không ạ? Thì cái đối tượng của chúng ta là hòa trộn làm sáng ảnh. Làm sáng ảnh thì tôi sẽ dùng cái phương pháp tôi chọn vào đây, hoặc là tối ảnh thì tôi chọn vào multi thì các bạn sẽ nhìn thấy tối chưa? Các bạn có nhìn thấy tối không ạ? Bởi vì là lớp trên thì tối nhưng lớp dưới thì lại sáng. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Alo, alo. Có. Thì lúc này các bạn nhớ cho tôi là chuột phải blending option cho chúng ta. Và cái blending option này thì các bạn có đồng ý với tôi là trên nó là một cái nồi inox nó đầy đủ sắc độ, nhưng lúc này tôi muốn chỉ giữ lại phần đậm thôi để tôi tăng độ đậm của inox lên, nhưng phần sáng của tôi thì tôi phải xóa đi để tôi nộ cái ảnh dưới này. Thì có phải tôi dùng cái này không? Các bạn nhìn tôi kéo ở đây thì có phải nó sẽ này không? Nếu trong trường hợp này là đây, bạn nhìn chưa? Tôi kéo ở đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái lớp màu đen tôi giữ lại chưa? Nhìn thấy chưa? Cả nhà ơi, nhìn thấy lại chưa? Alo? Rồi. Đấy nhá, ví dụ từ đến đây, nhưng mà từ đến đây thì rồi, nhưng mà nó lại xảy ra vấn đề là nó bị cứng quá thì phải giữ phím An này tách ra như này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Tách ra cho tôi. Đó. Và sau khi tách ra thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ấn OK. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy trước và sau của chúng ta đây ạ. Các bạn có thấy là độ đậm của tôi chỉ tăng độ đậm ở phần phía đậm chưa? Thì cái nồi inox chỗ bên này nó sẽ là trong trẻo hơn như này chưa? Đó. Các bạn hiểu cái cách làm việc chưa? Dạ hiểu. Ok. Và lúc này sau khi đã được thuộc tính đấy thì chúng ta sẽ chọn cả hai và group của chúng ta nên ví dụ chúng ta tích vào đây một cái, chúng ta chọn vào group thứ hai, chọn cả hai luôn. Sau đó là gì? Về và lúc này chúng ta sẽ đẩy đối tượng sang bên tay trái của chúng ta. Được chưa? Và sau khi sang thì chúng ta sẽ dùng lệnh là Ctrl T như bình thường và chúng ta thu nhỏ lại thôi. Thế là thu nhỏ lại thôi để đặt một cái nồi niêu xoong chảo của chúng ta đặt vào vị trí như thế này. Và các bạn nhớ cho tôi là khi đặt vào đây thì ở đây tấm hình của chúng ta gặp một cái vấn đề như sau là hình của chúng ta bị vênh nhá. Đây nhìn này. Nên là khi đáng nhẽ khi làm về thiết kế thì người ta sẽ phải làm cho tôi một cái thao tác đó là gì? Cho hình vào trước và làm khối bục ở phần phía sau thì nó mới ra được tính chất của các bạn, được chưa? Ok, hiểu cái đoạn này chưa đã? Rồi. Và sau khi đã đặt xong vấn đề này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bút bê của chúng ta nó cực kỳ có giá trị như sau. Ví dụ tôi đặt ở đây chẳng hạn. Nhìn thấy không ạ? Nào, các bạn nhìn vào đây cho tôi lập ra một layer mới ở phần phía dưới của hai cái nồi phía trên. Tôi chọn vào công cụ bút bê và bút bê đấy chính là cái này. Thì bút bê thì các bạn sẽ phóng to cho tôi, giữ phím An kéo vào đây. Nhìn chưa?
Và cái bút này thì tôi giữ phím N kéo sang phải sang trái để cho nó to này, nhỏ này, to này, được chưa? Thì cái này các bạn lưu ý cho tôi nhá. Nhìn này, ở trong phần này các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút, đó là bút đầu mềm. Sau đó bạn tích thẳng vào vị trí này thôi. Đây ạ. Tôi tích ra bên ngoài cho các bạn xem. Nhìn nhá, tích thêm lần nữa, tích thêm lần nữa này. Sau khi làm xong thì tôi sẽ cầm đối tượng tôi đập vào đây. Nhìn chỗ này chưa? Kéo bẹt xuống là Ctrl T và giữ gì? Shift kéo đây. Thì luôn luôn tạo ra một cái vị trí ở dưới chân này. Đấy, chúng ta sẽ phóng to này ra. Chúng ta từ đây. Đấy, thế nha, các bạn có nhìn thấy đoạn này chưa? Rồi sau khi đã có xong này, giữ phím N và chúng ta kéo vào đây, chúng ta sẽ có được đối tượng này. Được chưa? Alo? Các bạn có nhìn này không ạ? Có thầy ạ. Dạ có. Và nhớ một điều rằng là sau khi đã được cái nồi rồi thì cái đối tượng không gian của chúng ta nó sẽ bị một cái như sau. Có nghĩa là chúng ta đang thiếu bóng, bóng chúng ta đặt vào đâu? Ví dụ đặt từ trái ra phải thì chúng ta có bóng rõ ràng như vậy thì chúng ta sẽ làm một cách nào? Trong trường hợp hai cái này nó đã là đối tượng mà nồi niêu xoong chảo chúng ta ok rồi thì chúng ta có thể ép lại bằng Ctrl E là ép lại thành một, thì lúc này nó sẽ chính những cái này. Nhìn chưa? Nào, để muốn quay trở lại đối tượng, chúng ta sẽ chọn vào quay trở lại vùng chọn đối tượng điểm gì? Giữ phím Ctrl quay vào đây. Và tất nhiên là đối tượng này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ dùng một cái phương pháp như sau, là tôi sẽ đổ một cái màu, và màu này thì chúng ta sẽ đổ một cái màu đậm thôi. Đây là bóng đổ của nó đây. Và cái bóng đổ này thì bạn sẽ nhớ là bóng đổ rất là đậm nên là tôi ấn vào Ctrl T và bình thường nhá. Thì đây là phím giữ phím Ctrl và tôi sẽ kéo xuống đây để là tạo ra bóng đổ này, nhìn thấy chưa? Alo, các bạn có nhìn cái đoạn này của tôi không ạ? Alo. Có. Dạ thấy ạ. Rồi chúng ta cho Ctrl ngoặc vuông xuống dưới thì cái bóng đổ chúng ta lại gặp một cái vấn đề là chỗ này nó không được chuẩn, chỗ này không được chuẩn. Vậy thì làm cái nào? Bây giờ trước tiên là chúng ta chọn vào đây trước nhá. Nhìn này. Để muốn làm bóng đổ theo kiểu đổ xuống hay là đổ sang trái, đổ sang phải thì việc đầu tiên của các bạn là các bạn sẽ làm cho tôi một cái việc như sau. Nhìn này, vẽ phối cảnh này cho cái bóng đổ này. Nó áp vào tường hay là như thế nào đó thì mình vẫn làm được. Bước 1 là bạn sẽ chọn vào cái bóng. Được chưa? Bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào cho tôi nó gì? Nếu bạn cần thiết bạn sẽ chọn 50% để nhìn được cái nồi này, 80% là để cho nó đậm này, nhìn thấy chưa? Rồi, 80% là opacity đây nhá. Đây opacity đây. Rồi bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào phần edit và chúng ta sẽ chọn vào một cái puppet wrap này cực kỳ quan trọng. Ví dụ chúng ta chọn puppet wrap. Trong phần puppet wrap này thì các bạn sẽ phải vẽ cho tôi một cái khung hình đầu tiên, đó là phần bóng đầu tiên của đối tượng của chúng ta là nằm ở đây. Sau khi vẽ xong thì tôi lại chọn vào cái đằng thứ hai này, tôi sẽ vẽ thêm một đối tượng nữa, tôi đặt vào đây. Và sau khi kết nối rồi thì tôi sẽ kéo nó sát lại một tí, tôi sẽ cầm vào tôi kéo sát lại một tí để cho nó thẳng hàng. Cái điểm này tôi sẽ chọn thẳng hàng như thế này. Đây là tạo ra cái phối cảnh của bóng đổ nhá, các bạn nhớ nhá. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Đấy, tạm thời này chúng ta cứ chọn vào vị trí nó sát và cái viền đối tượng cái bóng đổ của chúng ta nằm ở phần dưới đây thì chúng ta sẽ cho nó sát như này. Nhưng cho nó hơi ôm ra ngoài một tẹo nhé. Được chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy đoạn này chưa nhỉ? Alo, alo. Thấy. Rồi đấy, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Tôi sẽ đặt thẳng hàng từng như này, ví dụ như thế. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta chỉ việc ấn vào wrap. Và sau khi chọn vào wrap xong nó sẽ thành dây thì các bạn cầm thì các bạn kéo này. Các bạn nhìn thấy cái bóng đổ tôi ra ngoài thì anh nghe chưa? Còn nếu không thì bạn sẽ cầm điểm này cho tôi kéo đây này. Nhìn thấy bóng đổ ra ngoài này. Đấy. Rồi cầm bóng đổ này ra ngoài một tí này để cho bóng đổ theo kiểu như này. Và tiếp theo thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một cái bóng đổ như này. Đặt vào đây. Đấy, để nó xiên theo đúng cái hình của các bạn theo bóng đổ này. Đấy, có thể kéo sang bên trái, có thể kéo sang bên phải. Đấy, hợp lý nha. Và sau đó thì cái điểm này các bạn sẽ kéo xuống đây. Đấy, có nghĩa là bạn muốn là đổ vào tường thì giống như cái đây là cái tường của đối tượng thì cái này là gập khúc đây. Thì bạn có thể làm này, còn nếu không thì bạn có thể bẻ xuống đây tôi được như bình thường nhé. Đấy, rồi. Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong gập khúc rồi thì bạn sẽ ấn vào biểu tượng chữ V cho tôi là chấp nhận nó. Thì bóng đổ của chúng ta đây và bắt đầu chúng ta cho xuống dưới một nấc. Thì đây chính là cái bóng của đối tượng của chúng ta. Alo, các bạn nhìn nghe của tôi chưa nhỉ? Thấy. Rồi. Tiếp theo sau khi đã làm xong thì cái đối tượng này của chúng ta này gần tỏ xa mờ thì chúng ta chọn vào filter, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur thì tự khắc cái đối tượng chúng ta sẽ nhòe ra. Và tất nhiên là nhòe tôi sẽ cho những nhòe ít thôi.
Và các bạn lưu ý cho tôi, bóng thì bao giờ nó phải thuộc tính là multi là nằm đậm màu. Thứ hai là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là mặt nạ. Bước thứ ba là chúng ta sẽ chọn vào gradient đen trắng và chúng ta kéo từ dưới lên trên thì nó sẽ từ rõ đến mờ. Đấy, các bạn có thể chọn vào đây, gần rõ xa mờ, được chưa? Đấy, các bạn sẽ phải chỉnh sửa cho tôi một cách rất là cụ thể. Và tiếp theo là những cái biểu tượng như nồi như này các bạn nhìn thấy chưa? Nó sẽ chưa được giãn ra xem bên này thì các bạn nhớ cho tôi là cái bàn đế này. Cái đế này chúng ta sẽ phải có rất nhiều cách. Một là bạn có thể dùng bàn tay vừa rồi tôi vừa làm cho bạn xem đấy, bạn cầm kéo ra. Cái bàn tay này nó rất là đơn giản, là bạn chỉ cần chọn vào cho tôi đây. Đây là cái hình đấy. Chúng ta sẽ cầm biểu tượng chúng ta kéo nha. Bàn tay nhé, chúng ta sẽ chọn là 10 độ xê dịch về hình của chúng ta, được chưa? Đấy ạ. Để chúng tắt mắt đi. Đấy nhá. Đấy, các bạn tô nhẹ thôi thì để cho nó sẽ chính xác vào cái hình của tôi. Nếu không thì bạn sẽ dùng cái phương pháp là kéo hình hay như thế nào đó nhẹ nhàng, hoặc là chúng ta sẽ Ctrl T và kéo nó giãn ra cũng là một cách thức. Đây, những chỗ này thì chúng ta sẽ cho nó vào trong này. Rồi, sau khi làm xong ấy, tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi ép cả cái này thành một bằng Ctrl E trước. Sau đó thì bây giờ tôi mới cầm tôi kéo đây. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng đổ của tôi là đang là 10 mà, nên nó sẽ kéo đối tượng hình của chúng ta ra như này. V. Cái này của chúng ta đang bị dính một cái đối tượng phía dưới. Chúng ta sẽ chọn vào Ctrl Z lại. Điểm nào chúng ta sẽ bị trường hợp như này. Đấy, tôi sẽ để vào đây và tôi kéo đây, được chưa? Lập ra một layer mới và ép nó lại bằng Ctrl E. Rồi, sau khi Ctrl E xong thì tôi sẽ chọn vào vị trí xê dịch về hình. Và tôi sẽ không áp dụng là all layer nữa, mà tôi chỉ áp dụng cho layer đó thôi. Tôi kéo vào đây. Đấy, thì cả nhà mình nhìn thấy cái đoạn này nó sẽ mềm mại chưa? Alo, 30% để chúng ta tô nha, để cho nó đậm hơn và nó sẽ xê dịch nha. Chỗ này thì chúng ta sẽ cho nó nuôi vào bên trong. Những cái tai này chúng ta nuôi vào bên trong, kéo vào trong. Ok. Lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Nhìn chưa? Rồi, phần thứ hai nữa của các bạn thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ có cái ảnh của các bạn là chính là cái ảnh này. Và nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta sẽ chọn thẳng cái background này và Ctrl G này. Ctrl G để gì cho lên trên tất cả. Và lúc này chúng ta sẽ hòa trộn cho nó một cái là chọn vào color thì chính là đổi màu. Các bạn có nhìn thấy color sẽ ám màu xanh không ạ? Alo. Alo. Dạ thấy. Và khi ám màu xanh này chúng ta chọn vào Ctrl G thì nó chỉ chui vào đúng cái hình bên trong này thôi. Và lúc này thì cái nhiệt độ của các bạn thì các bạn sẽ chọn vào vị trí như sau này đây. Tại vì nó là gradient mà, và nó ám vào đấy, nó sẽ ám vào không gian của các bạn, thì các bạn có thể là chuột phải chọn vào blending option. Và lúc này chúng ta sẽ lọc cái phương pháp là lọc cho nó một tí là cái vùng xanh là để hơi ám xanh thì các bạn có thể để lại, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ giữ phím Alt và chúng ta kéo từ đây xuống đây. Đấy, hơi ám xanh chúng ta sẽ chọn nha, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái vùng màu xanh của chúng ta sẽ làm sao ạ? Đây, nhìn là trước sau này. Ok, cả nước mình nhìn thấy nó hơi ám xanh chưa? Alo. Alo. Dạ thấy. Rồi, Dạ vậy thấy. thì cái việc này thì các bạn có thể chỉnh thêm lần nữa là opacity, là cái xanh nó vừa phải hay là ít thì hơi ám một tí thôi. Thì tùy thuộc vào cái tính chất của các bạn như này. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đặt vào cái đối tượng của tôi rồi. Và tất nhiên là thương hiệu của chúng ta đã có. Lúc này chúng ta ấn vào Ctrl O và ghép thêm một vài cái tiêu chí nữa. Với những cái nồi niêu xoong chảo mà ghép ở không gian thì chắc chắn là các bạn sẽ phải chọn cho tôi một cái background. Và cái này thì chúng ta chọn vào đây. Chúng ta chọn ra biểu tượng là spa. Ở trong cái phần spa của các bạn thì tất nhiên là hãy đi tìm những cái dạng lá cây để rủ xuống để cho nó cảm giác nó hài hòa hơn. Ví dụ như lá cây, lá ghép các thứ đấy thì các bạn sẽ kéo lên trên xuống dưới, chúng ta kéo này, tìm. Chúng ta sẽ chọn vào đấy, sẽ có những cái biểu tượng lá cây, tìm những lá cây rủ xuống để chúng ta, cái này thì trên mạng nó có thôi, các bạn có thể tìm được, hoặc là các bạn có thể chọn vào Omo. Tôi sẽ là Omo đây. Đấy, chúng ta kéo xuống nha. Đấy, vec 3 về spa.
trước mình nhớ là mình vẫn còn giữ một vài cái hình ảnh của lá cây, nhưng không biết là bây giờ còn không. Nếu mà còn thì mình sẽ đưa vào cho các bạn, nó rất là dễ dàng là khi mình chọn thì nó dễ đẹp hơn. Ok, nếu không có rồi nhá, các bạn nhìn chưa? Vậy thì với cái cách như này thì các bạn có thể áp dụng được điều đó. Và tiếp theo là cái biểu tượng cái bút của chúng ta đây. Giống như tôi đã có một vài cái hình ảnh tôi đã làm trên mạng cho các bạn, tôi thu nhỏ đầu bút này. Trong cái thu nhỏ đầu bút thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái bút này của chúng ta đang là bút cứng, cái bút mềm thì chúng ta cứ chọn vào đã, và tôi sẽ đặt là 100%. Ok, và sau đó thì các bạn sẽ vẽ cho tôi một cái biểu tượng là lập ra một layer mới và chọn vào biểu tượng màu trắng nhé. Nhớ là cái bút này phải là màu trắng, và chúng ta vẽ vào xoáy như này. Ok, và sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi filter, và chúng ta chọn vào blur, và chúng ta chọn vào biểu tượng là gradient blur. Trong phần gradient blur này thì các bạn, đây là xoáy, và cái này là tia này. Các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một góc độ tia như này. Và tôi sẽ cho lên tất cả như này. Rồi cả lớp mình nhìn lên đoạn này chưa? Alo. Dạ thấy. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ ấn vào cái như này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó tạo ra một cái đường chuyển động của cái luồng sáng của các bạn. Cái này tôi là chuyên gia làm về điều hòa hay là máy sấy tóc hay là ánh sáng thì có thể dùng chiêu thức này. Tôi chọn là Ancanef để nhắc lại. Tôi chọn vào filter và tôi chọn là Ancanef thêm một lần nữa. Tôi chọn vào filter và chọn vào Ancanef thêm một lần nữa, có thể nhắc lại cái lệnh bạn vừa làm đấy. Ok, chọn vào Ancanef rất là nhiều lần này. Ancanef này. Đó, các bạn có nhìn thấy cái tia này không ạ? Alo. Sau khi đã có cái tia xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi để ở đây là Ancanef thêm lần nữa thì đoạn này sẽ biến mất chỗ này. Thì cái này của chúng ta đang là có cái đối tượng rồi. Chúng ta sẽ xoay cái biểu tượng này ra và đặt vào đây. Đấy, tiêu chí cái đặt như này. Và chúng ta điều khiển là Ctrl G chứ. Ctrl G của chúng ta đặt như này và chúng ta lại chọn vào Ancanef chẳng hạn như này. Được chưa? Và đối tượng dưới thì Ancanef nha, thì nó mất cái hình của đối tượng chúng ta đi. Đây. Nhìn chưa? Đấy thì đây là tạo ra cái giá trị về luồng sáng để các bạn có thể sau này thì làm những cái biểu tượng như thế này. Nhìn chưa? Và Ctrl G này. Đấy, với cái giá trị này chúng ta sẽ đặt ở vị trí có thể lệch đi hoặc là có thể đặt như thế này, được chưa? Rồi sau khi đã có được cái đối tượng này xong thì bạn có thể dùng cái giá trị hòa trộn là một là các bạn chọn vào cái overlay thì màu sẽ tương tự như thế này. Còn nếu mà bạn muốn mà nó phát quang màu sắc thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta phải chuột phải blending option. Giống như nào ánh sáng ấy, các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tiêu chí như sau, là chúng ta chọn vào color dot thì các bạn sẽ nhìn này, bỏ cái phần transparency shape layer này cho tôi. Bước 2 là bạn sẽ chọn vào color dot cho tôi đây, color dot đây nó nằm ở chỗ này đây. Màu sẽ tươi này, nhìn đi chưa? Và tôi ấn OK này. Sau khi chọn xong thì tôi sẽ ấn vào đây và ấn vào Ctrl T và đảo ngược lại bằng Ctrl Horizon, và chúng ta sẽ đặt vào đây, tại vì ánh sáng chúng ta đang lấy từ trái qua phải nên tôi sẽ đặt nhảy cho chính xác. Rồi sau khi đã chọn vào cái đối tượng này xong thì bắt đầu tôi mới thực hiện một thao tác là đối tượng này, chỗ khu vực này chúng ta sẽ phải cần đậm lại. Thì các bạn nhớ một điều rằng để muốn đậm lại cái bên này thì chúng ta có thể dùng một cái gradient theo kiểu bình thường là chọn vào lập ra một layer mới, chọn một cái gradient là G, và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là một màu không phải màu đen mà phải là màu xanh đen. Thì nó thứ nhất là nó sẽ hợp tông hơn các bạn. Ok. Và bên này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây thì tôi sẽ để cho cái opacity đang là màu trắng này thì tôi sẽ chọn vào đây, opacity tôi sẽ để về 0 nha. Sau đó thì tôi sẽ kéo vị trí từ đây đây cho các bạn. Ngược lại. Ok, cả lớp mình nhìn cái đoạn này chưa? Alo. Dạ thấy. Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là hãy chọn cho tôi cái phương pháp là chọn vào multi, multi là làm đậm màu, tôi sẽ tích vào đây thì cái màu nó sẽ đậm lên này. Các bạn nhìn thấy màu đậm lên chưa? Alo. Alo alo. Dạ thấy. Và sau khi đã chọn màu đậm xong thì bắt buộc là phải dùng tiêu chí là cái này tôi muốn lấy toàn bộ màu đậm này và lấy màu sáng sẽ tách biệt hoàn toàn thì tôi sẽ chuột phải blending option thì cũng tương tự như vậy. Cái chiêu thức này thì rất là hay ở chỗ là khi tôi muốn loại trừ nó thì tôi sẽ lấy màu gì? Màu sáng tôi sẽ tách vào bên trong, tôi kéo đây. Các bạn có nhìn thấy nó tách ra dần dần so với cái mảng này chưa? Như này chưa? Các bạn có thấy tự nhiên nó tự vòng ra theo cái đường chuyển động của cái vải rồi những cái biểu tượng ở trên thả gì không ạ? Các bạn có nhìn thấy cái đoạn này của tôi chưa nhỉ?
Dạ thấy. Ok, và khi mà tôi chọn đến đây này, các bạn nhìn đây, hoặc là tôi chọn đến đây thì bắt đầu tôi sẽ chơi một cái trò là tôi tách ra bằng phím An, tôi kéo như này. Bạn thấy không? Alo. Thì lúc này tôi đã có Dạ một thấy. cái khối và nằm trong không gian của đối tượng của chúng ta, và tất nhiên chúng ta sẽ mục đích cuối cùng là sẽ làm cho đối tượng của chúng ta này như thế này. Ok, và tất nhiên là trong quy trình khi này thì tôi sẽ giảm cái pin đi một tí để tôi sẽ nó vừa vừa thôi, nó cũng tối rồi nhưng mà là tối vừa thôi. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Và tất nhiên là sau khi đã làm xong thì các bạn chỉ cần đặt cho tôi một cái tiêu chí về một cái text. Và sau khi đã có text xong thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta kéo vào đây. Text có thể là màu gì đó tùy theo cái tính chất của các bạn. Ok, tích vào đây. Sau đó thì bạn hãy chọn cho tôi một cái text có thể là có chân. Chúng ta chọn những cái text có chân và dễ nhìn, dễ đẹp nha. Cái này thì chắc chắn là các bạn sẽ sang cái file mà tôi đã gửi cho các bạn ấy. Đây thấy chưa? Làm cái này rất là mất thời gian này, nhìn thấy chưa? Mất thời gian kinh khủng luôn. Nên chính vậy mà khi mà chúng ta đã có những cái phông chữ rồi, chúng ta đã chuẩn bị trước rồi, thì bao giờ các bạn sẽ làm nó cũng sẽ tốc độ hơn. Nên chính như vậy mà mình sẽ phải sưu tầm bộ chữ để riêng ra, để chỉ việc làm thôi, được chưa? Ví dụ như là thế. Và chúng ta sau khi chọn vào đây xong thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại một tí cái biểu tượng text của chúng ta. Xong thì chúng ta có một cái text thứ hai, một text có chân và không chân. Cái này thì tôi sẽ phóng to ra, và text có chân và không chân chúng ta sẽ này, có thể là số điện thoại. Các bạn có thể chọn một cái phông chữ 2 phông nhé, UTM Hero. Ok, UTM Hero và chúng ta lên được. Và sau khi đã chọn xong cái vị trí này thì tôi sẽ kéo vào đây và tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ xuống. Text thì các bạn nhớ cho tôi là tôi cứ cầm giữa là chắc chắn nó sẽ làm sao ổn định trước đã. Rồi, sau khi đã chọn xong được cái vị trí này thì các bạn lưu ý cho tôi thêm một độ nữa là tôi sẽ chọn vào T, và cái màu này thì tôi sẽ chọn là màu xanh. Và xanh của tôi thì nó sẽ đủ độ là được rồi, không cần phải quá là sáng đâu. Đấy, thì lúc này tôi sẽ có text chính và text phụ, được chưa? Và có nhiều người thì có thể tạo ra những cái khung hình để cho đây, nhiều bạn này có thể là tạo ra những cái khung hình như này. Đấy, rồi sau khi chọn xong, hoặc là có thể là hình tròn, được chưa? Và chúng ta có thể vẽ cong cái đường này. Đấy, đây là cái đường cong của chúng ta, có thể cắt một cái đường như này, bán nguyệt của chúng ta đặt như này. Và sau khi tôi chọn xong này xong thì tôi sẽ chuột phải thẳng trực tiếp xuống phần phía dưới là background và tôi ấn vào Ctrl G. Thì lúc này có hình của chúng ta rồi thì chúng ta sẽ chỉnh sáng lên bằng cách nào? Thì tôi chọn vào image, tôi chọn vào adjustment và tôi chọn vào Ctrl L nhé. Cái biểu tượng này thì các bạn chỉ cần kéo này thì tự khắc chúng ta sẽ tạo ra độ sáng cho thiết kế của chúng ta. Alo, các bạn nhìn này của tôi chưa nhỉ? Có, dạ thấy. Rồi bước thứ hai là bạn sẽ dùng cái hình tròn này, bạn sẽ cắt vào đây, nhưng mà miễn sao đừng có làm tranh chấp hình chính của chúng ta là được. Và chúng ta có thể quay trở lại đến vị trí như này, đơn giản nha. Và tôi sẽ ấn vào xóa đi chẳng hạn. Thì các bạn có một cái khung, và cái khung này thì tôi muốn rằng nó sẽ chìm từ trên xuống dưới vào cho các bạn, thì tôi sẽ tạo ra mặt nạ. Và tất nhiên là dùng gradient đen trắng thì tôi sẽ dùng cái đen trắng như là basic này. Đấy, chúng ta đã quá quen thuộc với cái này rồi. Đấy, các bạn có thể chọn ở đây. Và đối tượng phiên phía dưới thì của các bạn đây là cái này. Các bạn sẽ chọn hòa trộn cho tôi là overlay để màu nó sẽ hơi trầm xuống, và nếu mà sáng được nha thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Đấy, để nó không bị ảnh hưởng đến cái hình chính của tôi. Và tất nhiên trên đây thì các bạn sẽ phải có thương hiệu logo. Logo của chúng ta sẽ có một cái logo như thế này chẳng hạn. Logo của chúng ta, Ctrl T và chúng ta sẽ kéo vào đây. Đấy, vị trí khung hình của chúng ta đã được đặt xong. Thì vừa rồi tôi vừa trình bày cho các bạn về cái tính năng ứng dụng là công cụ bút của chúng ta làm từ cái giá trị dưới này. Nhìn thấy chưa? Ok, các bạn hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Alo. Rồi ạ. Rồi, với cái phần này xong thì các bạn sẽ chuyển sang phần thứ hai là ứng dụng cho chân dung và chỉnh ảnh nha. Các bạn nhìn thấy chưa? Nào, để muốn ứng dụng cho chân dung và chỉnh ảnh để dùng bút thì chúng ta làm một cách nào? Thì đây tôi sẽ cho các bạn xem về cái tính năng. Nào, tắt bỏ cái này đi. Nào, để ứng dụng đấy thì chúng ta sẽ có một cái chân dung, và chân dung thì chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là open. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái download
Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình ảnh. Đây ạ, mỹ phẩm của các bạn thì nó rất là nhiều hình ảnh nước hoa. Trong phần nước hoa chúng ta sẽ chọn, tôi sẽ chọn vào nam giới. Nam giới hoặc nữ giới tùy theo tính chất của các bạn này. Nhìn này. Ok. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ tìm đến một cái hình ảnh. Không thì tôi sẽ quay trở về với cái nền tảng bên trong và tôi chọn vào biểu tượng ở phần phía dưới. Tư liệu đồ họa, sau đó tôi chọn vào son môi. Rồi, ok, bây giờ thì tôi sẽ tìm đến cái ảnh của chúng ta. Cái ảnh của chúng ta nó sẽ là ảnh cô gái như thế này. Được chưa? Rồi nhá. Sau này khi mà các bạn chỉnh ảnh thì các bạn cũng để ý cho tôi như sau. Nhìn này. Vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là cách gọi là chỉnh cho sáng tối cho tấm ảnh của chúng ta để làm cho nó, ví dụ một cái làm cho ảnh ra sáng nhá. Nhìn này. Để muốn làm được điều này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi ấn vào Ctrl Z. Tôi Ctrl Z tấm ảnh đi. Và sau khi đã có một tấm ảnh như này thì các bạn tôi ấn vào Ctrl Shift U để trở về ảnh đen trắng thì các bạn sẽ nhìn thấy. Nào, các bạn có nhìn thấy cảnh của chúng ta trở thành đen trắng thì chúng ta sẽ nhận xét là ảnh của chúng ta nó có đậm, có trung gian và sáng ở chỗ nào không? Nào, các bạn nhìn vào đây, tóc có phải là màu đen không? Nào vòng màu đậm không? Dạ có. Rồi trung gian của chúng ta là ở chỗ gò má và sáng nhất của chúng ta là đầu mũi và phần môi. Có nhìn không? Phần là nhô lên để ánh sáng bắt vào đúng không? Alo? Đúng chưa? Đúng. Đúng chưa? Vậy cái này nó giống như là một gradient tổng hợp được không các bạn? Alo? Vâng ạ. Rồi, vậy thì trước tiên sau khi mà tôi đã nói về cái việc này rồi thì tôi tắt nó đi. Bây giờ tôi mới cho các bạn xem là tôi nhân bản đối tượng lên cho các bạn bằng Ctrl C. Và lúc này thì trong cái vấn đề về hòa trộn của chúng ta nó có vấn đề hòa trộn là làm sáng ảnh. Thì cái khuôn đấy là khuôn thứ ba, khuôn số 1 là khuôn bình thường, khuôn số 2 là làm tối ảnh và khuôn số 3 chính là làm sáng ảnh. Thì các bạn có thấy là da nó sáng lên chưa? Alo? Dạ nghe thầy. Ok, và sau khi đã ra sáng như này thì bắt đầu chúng ta mới tiếp tục một cái công đoạn nữa là tôi coi như đây là một cái gradient tổng hợp, nhìn thấy chưa? Thấy chưa? Nó làm lớp sáng đè trên lớp ảnh gốc. Tôi sẽ chuột phải chọn là blending option thì lúc này các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ có một cái thao tác là tôi muốn giữ lại sáng thì tôi phải loại tối đúng không? Có đúng chưa các bạn? Thì đây cái ảnh của chúng ta này tôi sẽ loại tối thì có phải tôi kéo như này thì có phải là tối của chúng ta bị trượt tiêu không? Alo? Nhìn thấy chưa? Dạ thấy. Ok, và khi mà đến đây rồi thì các bạn sẽ thấy là đến phần trán, đến phần mũi mà tôi thấy là bắt đầu đoạn này tôi thấy là bắt buộc là phải dừng lại và tôi sẽ làm mềm nó đi. Bởi vì nếu không làm mềm thì cái ảnh nó sẽ rất xấu. Tôi sẽ giữ phím An tôi kéo đây. Các bạn có nhìn thấy tôi kéo chưa? Alo? Dạ thấy. Ok, và khi kéo như này thì bắt đầu tôi thấy là tôi ấn ok một cái và bắt đầu tôi tắt mắt. Các bạn có thấy là trên mũi của chúng ta, trên gò má của chúng ta và trên phần môi của chúng ta nó bắt đầu nó mọng hơn chưa? Alo? Dạ thấy. Nhưng bảo là thế nhưng mà em lại không muốn là phần trán của chúng ta là bắt sáng quá như này được. Em muốn là phần trán nó bắt vừa vừa thôi, phần má bắt vừa vừa thôi, em chủ yếu là phần mũi và phần môi để cho nó gợi cảm lên nữa được không ạ? Alo, hiểu cái này chưa? Thì chúng ta làm bằng cách nào? Dạ thấy. Chúng ta tích vào mặt nạ và tất nhiên là phải sử dụng bút nhá. Và lúc này mà đang là mặt nạ trắng thì hiện hình. Tôi ấn vào Ctrl Y ngắn đối với mặt nạ thì là trở thành mặt nạ đen thì nó như ảnh gốc ban đầu, nhìn này trước sau này. Đấy, như trước sau luôn. Thì không có gì thay đổi cả thì lúc này tôi mới dùng tích vào mặt nạ đối tượng và tôi dùng bút B. Bút B lúc này này tôi dùng màu trắng để tôi vẽ vào đến đâu thì hình xuất hiện lên đấy thì cái đầu bút tôi sẽ phải áp dụng to này. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Bắt đầu tôi tích vào phần mũi nhá, nhìn này, giữ phím man tôi kéo đây, tích vào mũi. Đấy, bạn nhìn thấy phần mũi tôi sáng chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi, tiếp theo cái phần này tôi sẽ giảm opacity để tôi muốn cho nó từ tốn hơn thì ok cái kéo vào đây và tôi sẽ kéo phần môi. Tôi kéo phần môi cho các bạn xem. Đấy, các bạn nhìn thấy phần môi của tôi chưa? Đây trước sau cho bạn xem này. Nhìn phần môi chưa?
Đấy, môi và mũi là có. Rồi tiếp theo đến phần gò má tôi sẽ kéo đây một tí, kéo vào đây một tí, kéo vào đây một tí. Bên này tôi sẽ cho một tí vào đây, kéo trước sau này. Ok, cả lớp mình nhìn thấy đoạn này chưa nhỉ? Dạ Và thấy. trán vẫn giữ nguyên. Các bạn nhìn thấy trán vẫn giữ nguyên thì cái trán này tôi sẽ phóng to hoàn toàn nên tôi cho thích một lần thôi, thích vào đây. Hơi sáng một tí thôi, nhưng thì không thể sáng bằng mũi được. Thì cái chân dung các bạn nhìn đằng trước và sau này. Ok, hiểu phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Ok, tiếp theo các bạn sẽ làm cho cái giá trị ảnh của chúng ta này Ctrl G thêm lớp nữa và tôi chọn cho lên trên tất cả và tôi lại dùng hòa trộn làm sáng ảnh cho các bạn. Ví dụ làm sáng ảnh như này thì để làm gì? Chúng ta sẽ lại tạo ra mặt này. Và tôi lại chọn vào Ctrl gì? Ctrl Y để làm gì? Lúc này các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ làm cho cái mắt của đối tượng của chúng ta là giữ phím A, tôi kéo vào đây, được chưa? Và cái mắt của chúng ta là chỗ này đúng không? Thì bạn chỉ cần chọn màu trắng rồi tích vào đây thì tự khắc cái mắt của chúng ta sáng lên này. Được chưa? Alo? Alo? Dạ thấy. Đấy, các bạn có thể chỉnh sáng được chưa? Và với cấp độ chỉnh sáng này bạn có thể phóng to này và bạn đẩy tóc được không ạ? Các bạn có nhìn thấy đẩy tóc của tôi chưa? Dạ thấy. Đấy nhá, chúng ta đẩy tóc, đẩy vai, đẩy cái gì đấy tùy các bạn, nhưng tóm lại là bạn muốn đẩy chân dung được thì đấy là một cách. Và lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi cũng là cách tương tự như vậy thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ Ctrl Z lại. Lúc này tôi sẽ để phần mắt đấy. Đây ạ. Tôi muốn là cả cái người của chúng ta nó sáng lên thì tôi sẽ chuột phải chọn là blending option và lúc này tôi sẽ kéo một cái thuộc tính xuống cho các bạn, đó là gì? Màu đậm. Màu đậm của chúng ta kéo từ đến đây. Và đến phần người này các bạn nhìn thấy chưa? Đến phần người này tôi sẽ kéo đến đây, tôi muốn là người sáng, tôi chỉnh người sáng một tí là không bị đen thì tôi giữ phím bàn bắt đầu tôi tách đến đây. Và cái này thì tôi sẽ kéo lùi lại một tí nữa. Ok, và lúc này sau khi đã chọn xong rồi ấn ok thì các bạn sẽ nhìn thấy da của chúng ta khá là sáng. Sau đó thì cái biểu tượng này tôi dùng Ctrl Y để nó trở thành nhai. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ phóng to toàn bộ cái bút của chúng ta lên và tô vào. Vị trí là cần sáng hơn, chúng ta chọn vị trí cần sáng hơn, chúng ta chọn là cổ sáng hơn một tí. Chúng ta chọn là mặt sáng hơn một tí. Được chưa? Nhìn thấy chưa? Alo, trước sau này. Dạ thấy. Rồi, tiếp theo. Bây giờ chúng ta muốn là nhấn cái phần tối của chúng ta nó đẹp lên thì ok, chúng ta lại Ctrl G thêm một độ nữa và cho lên trên tất cả. Thì sau khi chọn lên trên tất cả thì chúng ta sẽ chọn vào multi là chính là làm đậm màu. Nhìn thấy đậm màu chưa? Nhiều người khi vẽ hình hay là làm về ảnh ấy thì bắt buộc phải tiêu chí là nó có sáng tối. Và lúc này thì chúng ta sẽ phải làm gì ạ? Chuột phải, chúng ta chọn vào blending option. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chứ nhỉ? Dạ thấy. Trong phần này bạn muốn giữ phần tối thì bạn bắt buộc phải loại sáng thì các bạn sẽ cầm cái màu sáng này, bạn sẽ loại cho tôi bằng cách là kéo vào đây. Cả lớp nhìn thấy đoạn này của tôi chưa ạ? Alo? Dạ thấy. Rồi, lúc này chúng ta giữ phím An và chúng ta tách ra như này để chúng ta sẽ chuyển lên vào nền để lấy phần tối của chúng ta đặt như này và cái này thì tôi sẽ để con đây, nhìn thấy chưa? Đấy, các bạn có nhìn thấy phần tối rồi chưa? Alo? Alo? Dạ thấy. Và tất nhiên là trong phần tối này thì các bạn sẽ để ý cho tôi là gì? Tôi sẽ tắt và bật layer cho các bạn nhìn thấy chưa? Phần sáng là giữ nguyên rồi, phần tối như này thì các bạn sẽ có hai sự lựa chọn là bạn sẽ tạo ra mặt nạ cho tôi và tất nhiên Ctrl Y. Lại tiếp tục chúng ta sẽ chọn là phương pháp làm sao? Chúng ta sẽ thu nhỏ lại đầu bút lại. Để đây chúng ta chọn là màu trắng 40 mấy phần trăm với tô này, nhìn thấy chưa? Bạn có thấy là tôi vờn khối chỗ mắt này tôi sẽ tô, nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy là chỗ này nó sẽ đậm đủ độ đậm chưa? Alo, cổ này cho thêm tí đậm này. Rồi tóc chỗ này thêm tí đậm này, chỗ này thêm tí đậm này, chỗ này thêm tí đậm này. Được chưa? Vậy thì chúng ta sau này chúng ta sẽ chủ động là cái phần đậm của chúng ta, được chưa? Alo, nhìn thấy này chưa? Dạ. Ok, và lúc này chúng ta sẽ thấy rằng là chúng ta thích tăng sáng hay tăng tối, đậm hay là không đậm thì đều được hết, được chưa? Ok, các bạn hiểu cái da này của tôi chưa nhỉ? Alo, alo. Dạ. Đấy, có nghĩa là nó sẽ kết hợp với bút và chúng ta sẽ kết hợp ra giá trị đó là blending option và loại trừ nó vùng sáng, vùng tối, được chưa? Thậm chí là sau này các bạn có thể làm cái gương mặt mắt của các bạn theo màu gì, môi theo màu gì thì đều được hết. Ví dụ trong trường hợp này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi lập ra một layer mới
Và lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái pen. Cái pen thì đây có nhiều người thì vẽ một cái pen như theo dạng như này, vẽ cái môi. Đấy, có nghĩa là nó sẽ áp dụng ra nhiều kiểu này. Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta kéo vào đây, và thậm chí là các bạn kéo vào đây cho tôi. Rồi, sau đó bạn sẽ chọn vào pen, tích vào đây một điểm nữa cho tôi. Và nhớ là đồ theo đúng bằng hình của chúng ta nhá. Đó, chúng ta kéo vào đây và chúng ta sẽ kéo vào đây. Rồi, sau này thì bạn ấn vào Ctrl chúng ta thì có hai cái, và rất nhớ một điều rằng là trước khi đổ màu thì chúng ta sẽ chọn một cái phương pháp như sau này, chúng ta chọn vào công cụ là Shift F6. Shift F6 là làm về vùng chọn, tôi sẽ đặt là 1 hoặc 2 gì đấy để cho nó khi đổ màu và nó sẽ có độ nhòe. Thì lúc này các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu, ví dụ màu đỏ chẳng hạn. Được chưa? Các bạn sẽ chọn vào đây màu đỏ như này cho tôi, đổ màu này. Cả lớp mình nhìn thấy đoạn này chưa nhỉ? Dạ thấy. Thì cái này nó là trường hợp có phải là một màu không? Alo? Dạ. Và một màu như này nếu mà chúng ta loại trừ bằng blending option thì có phải bị biến mất không ạ? Đúng chưa? Đây, các bạn kéo này phát là mất luôn này. Nhìn chưa? Vậy trong trường này chúng ta phải áp dụng thằng dưới này, chúng ta sẽ lấy cái màu đen chúng ta kéo vào đây để nó sẽ ám ở đấy. Nó tách cái môi đây cho các bạn nhìn thấy chưa? Và từ đây chúng ta giữ phím men chúng ta tách thành như này. Ok, các bạn có nhìn đây của tôi không ạ? Dạ thấy. Rồi tiếp theo bạn sẽ giữ phím trắng, bạn kéo đây để lấy những ánh sáng trên cái môi của chúng ta, kéo đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái phần môi của tôi chưa? Alo? Dạ thấy. Rồi sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái môi này của chúng ta, nó có thể chọn vào đánh son gì đấy là do chúng ta có thể là dùng rất nhiều kiểu. Và tất nhiên là khi bạn chọn vào xong đây thì bạn có thể chọn vào cả giá trị là color, thì môi của chúng ta có thể là theo kiểu như này được. Ok, nhìn thấy chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo, Dạ hiểu. và các bạn có thể chọn vào cho nó hơi phớt thôi, môi hồng nó vừa phải thôi, bởi vì làm sao? Chúng ta thay đổi màu môi của đối tượng của chúng ta là như thế này để cho nó tươi lên đấy. Nhìn thấy trước sau. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi thì đấy là cái cách nhá. Rồi tiếp theo này. Da mặt của chúng ta là khi mà chúng ta sau khi làm xong vùng sáng, vùng tối trong một đối tượng về chân dung rồi thì chúng ta phải áp dụng thêm một cái cục nữa, đó là gì? Chúng ta sẽ chỉnh làm sao để cái da mặt của chúng ta là nóng hay lạnh. Thì người ta có rất nhiều kiểu cho các bạn là sổ xuống, thì ở đây nó có Carbon cho các bạn nhé. Carbon là chỉnh cái màu sắc của cái da của chúng ta. Nóng hay lạnh là do chúng ta hết. Tôi tích vào đây. Thì nhớ một điều rằng khi tích vào đây thì nó sẽ có 3 trạng thái. Trạng thái thứ nhất là các bạn sẽ thiên về màu xanh hay thiên về màu đỏ. Ví dụ bạn muốn tông màu của cái da mặt của chúng ta nó lạnh đi để các bạn đi vào giữa mùa đông, hay là không khí vào mùa đông, hoặc là cái poster phim trong trường hợp đấy nó lạnh thì bạn sẽ làm sao cho nó lạnh lên. Hoặc là các bạn sẽ thấy rằng là khi ghép vào không gian mà không gian đấy nó lạnh, màu nó tông lạnh thì bạn sẽ phải làm da mặt phải lạnh. Các bạn có đồng ý tôi điều đấy không ạ? Alo. Dạ. Ok, vậy thì các bạn sẽ nhìn thấy cái mood tone của chúng ta chính là giá trị trung gian. Còn highlight là vùng sáng. Và shadow là vùng tối. Thì cái này là trung gian của chúng ta là chiếm cái tỷ lệ rất là cao. Nên các bạn muốn tông mạnh hết thì bạn sẽ cầm về đây kéo rồi tông mạnh. Ok, và cái này kéo sang tông mạnh. Đó, các bạn nhìn trước và sau của chúng ta này. Nhìn trước sau, trước ấm hơn, lạnh hơn. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Dạ hiểu. Rồi, phần thứ hai là các bạn sẽ chọn vào đây, sổ xuống, tôi chọn vào shadow, tôi sẽ chỉ những vùng tối tôi thì nó là vùng tông lạnh thì tôi sẽ kéo đây. Tất cả cái tóc của đối tượng của chúng ta sẽ lạnh đi. Các bạn có nhìn thấy cái tông lạnh chưa? Thì những cái vị trí da mặt của chúng ta nó nóng lên thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Nhìn này, trước và sau của các bạn. Ok, nhìn thấy tóc, tai, vùng tối sẽ bị ám xanh chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy thì các bạn sẽ có một cái tiêu chí là bạn sẽ chọn vào highlight. Highlight là vùng sáng là phần gò má rồi trán trước các thứ ấy. Thì các bạn nhớ là xanh thì đối nghịch với vàng nha. Xanh đối nghịch với vàng. Tại sao nói về xanh đối nghịch với vàng đây? Tôi sẽ cho bạn xem này, Ctrl O.
cho các bạn đến một cái ổ E và chúng ta chọn vào phần Photoshop. Trong phần Photoshop thì tôi kéo xuống để cho các bạn xem là cái vùng màu. Đây, tôi sẽ kéo xuống xem là cái ảnh đây. Đấy, các bạn sẽ nhìn này, xanh đối nghịch với vàng này, blue đối nghịch với yellow này. Các bạn có nhìn đoạn này chưa nhỉ? Có nghĩa là nếu mà sáng cái vùng má nó vàng lên thì vùng này sẽ xanh lên. Vậy thì trong trường hợp này nó chưa đủ độ vàng thì tôi sẽ làm cho nó vàng lên bằng cách nào? Tôi sẽ tích vào đây và tôi lại chỉnh tiếp cho các bạn là highlight. Highlight là vùng sáng đây, thì lúc này tôi sẽ chỉnh vàng lên bằng cách là chỉnh hồng lên, thì tôi cầm kéo sang màu đỏ. Và phần thứ hai tôi để sang màu vàng một tí như này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Ok, và khi chỉnh thì cũng phải nhìn chứ không chả có ai chỉnh mà không nhìn cả, thì như vậy thì nó sẽ rất là xấu cho cái ý đồ của các bạn. Và tích vào đây thì lúc này nó đã tạo ra một cái giá trị về blend màu nhỉ, được chưa? Và lúc này thì sau khi đã làm xong thì chúng ta giữ phím Alt để chúng ta kiểm tra trước và sau. Alo, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Và cái cấp độ chuyển màu này bạn có thể dùng pin giảm bao nhiêu phần trăm đấy là do bạn nhé, cũng chỉnh màu nhưng ít thôi. Thì đây pin này các bạn kéo, đây là đầu tiên các bạn kéo vừa phải lên như này cho tôi. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu. Rồi, vậy thì hôm nay thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bút của chúng ta nó ứng dụng trong việc là blend màu, rồi chỉnh da mặt, rồi chỉnh mắt, chỉnh môi, rồi làm ra những cái biểu tượng là có thể đăng cho những cái sản phẩm riêng biệt khi các bạn làm cho Shopee các thứ, thì các bạn sẽ làm cho tôi điều đấy. Và tất nhiên bút của chúng ta có thể tác dụng là khi áp dụng cái filter để tạo ra giải nụa, để làm gì, để làm background cho thiết kế của các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu. Rồi, thì cái bài hôm nay tôi sẽ dừng ở lại ở đây, bởi vì hôm nay chúng ta sẽ chớm vào cái phần là lý thuyết trong cái vấn đề về bút. Và tôi có giải thích trong cái phần là tôi nối lại cái phần gradient buổi trước cho các bạn, để thứ nhất là các bạn biết là cái gradient của chúng ta tại sao lại chúng ta lại chuột phải blending option chúng ta loại trừ, để chúng ta sẽ làm một cái chai nó sáng lên hoặc tối lên thì đều là được tiêu chí đấy. Ví dụ các bạn nhớ nhá, sau này khi mà các bạn bước vào những cái dòng khi làm về mỹ phẩm thì bắt buộc là chúng ta sẽ dính như này, mỹ phẩm này, chúng ta sẽ chọn vào chươn lọc và chúng ta chọn vào mỹ phẩm như này. Ở đâu rồi, mỹ phẩm đây, mỹ phẩm ma. Và trong cái mỹ phẩm ma của các bạn thì nó sẽ có những cái mỹ phẩm như thế này. Này, nó có rất nhiều những chai mỹ phẩm như này cho các bạn, thì các bạn nhìn này. Đây, ví dụ như này. Đây các bạn nhìn nhé. Nếu trong trường này tôi chỉ cần ấn vào Ctrl G một cái và tôi chọn vào multi là làm cho nó đậm màu. Nhìn đậm màu chưa? Alo. Thì chúng ta chỉ cần chuột phải chọn vào blending option thôi. Thì trong trường hợp này thì chúng ta sẽ giữ lại vào màu đậm và loại trừ màu sáng, thì tôi sẽ cầm và tôi kéo đây. Đó, các bạn nhìn lên chưa? Nó sẽ kéo nhai, đúng không? Kéo nhai là hết này. Được chưa? Nhưng mà đến đây này thì bắt đầu tôi sẽ tách ra và giữ phím Alt, nó kéo nhai. Đó. Và sau khi tôi chọn xong này, tôi ấn OK và tôi kiểm tra trước và sau đây, trước và sau đây. Được chưa? Nhưng có những trường hợp là sau khi ấn vào đây thì bắt buộc phải tạo ra mặt nạ để làm gì? Tôi chọn vào Ctrl Y ngắn để tôi chọn vào B. Tôi sẽ chọn vào vị trí tôi tích vào, vị trí tôi tích nha. Đấy, để cho tăng cái giá trị chai này lên, tôi sẽ đậm hơn này, nhìn thấy chưa? Các bạn có nhìn thấy độ đậm chưa? Và tự nhiên là cái này nó khối khác nhau. Ok, các bạn hiểu cái việc làm cho nó đẹp lên là vì lý do là chúng ta sẽ phải dùng lệnh hòa trộn chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ thấy rồi. Ok, và cái bài hôm nay tôi sẽ dừng lại ở đây và hy vọng rằng các bạn sẽ về nhà áp dụng cho tôi giá trị là khi đưa ảnh của một cô gái vào trong một thiết kế thì bạn cũng phải blend màu cho nó theo đúng ý nghĩa là phù hợp với cái màu xanh hay là màu đỏ hay là màu vàng, để cô gái nó nhuốm màu cái không gian của cái mà bạn đang làm thiết kế. Ví dụ các bạn có thấy là thiết kế về đồng hồ hay là thiết kế về cái gì đó thì bạn đưa sang bạn phải blend màu cô gái để nó phù hợp với không gian, bạn ghép chứ, đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ. Và hôm nay tôi có một cái chỉ cho các bạn là vờn những cái giá trị về inox để các bạn có thể chọn vào cái đấy để có thể vờn nhá. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ rồi. Rồi, có bạn nào có câu hỏi gì cho tôi không nhỉ? Alo. Alo thầy ơi. Nói đi.
Gì nhờ, tí nữa cái bài này thì có đăng không ạ, hay là có tải về được không em? Có, Tại vì em vào sau ấy. thầy phải render xong rồi thầy gửi vào nhóm mà. Vâng, vâng, thế được, Nhá, nên được, em được. yên tâm là em sẽ áp dụng là thêm bài này vào. Sau đó thì sau này thì chúng ta sẽ có những cái trong cái nhóm Zalo nó đều có những cái bài khác biệt nhá. Và chúng ta xem thì Vâng, càng ngày vâng, nữa cái kiến thức của chúng ta sẽ chắc hơn thì chúng ta sẽ làm rất nhiều thứ trong thiết kế của chúng ta nhá. dạ, dạ, vâng. Ok, bye bye và hẹn gặp lại các bạn. Nếu không có câu hỏi gì thì mình render cho các bạn đây nhá. Vâng, em chào thầy. Ok, bye bye cả nhà. Cái này. Được rồi.